잠깐 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 주님의 크신 사랑으로 저희가 구원을 받고 또 하나님의 자녀가 되었습니다. Bởi tình yêu thương to lớn của Chúa mà chúng con đã được nhận sự cứu rỗi và trở thành con cái của Ngài. 이제 하나님의 자녀된 사람으로 또 합당하게 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để giờ đây chúng con có thể sống một đời sống xứng đáng là con cái của Đức Chúa Trời. 비록 우리가 육신은 땅에 붙어 있지만 Mặc dù thể xác của chúng con thì đang gắn liền với đất này, 우리의 마음은 늘 하늘에 있기를 원합니다. nhưng chúng con mong muốn rằng tấm lòng của chúng con luôn hướng đến ở trên trời. 우리에게 영원한 소망을 허락해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ban cho chúng con niềm ước vọng đời đời. 또 주님과 늘 동행하는 가운데 하나님이 주신 기쁨 속에 살 수 있도록 도와주시옵소서. Và chúng con luôn có thể sống ở trong niềm vui cùng với có Chúa ở cùng. 말씀으로 우리가 가야 하는 길을 비춰 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài chiếu sáng cho chúng con biết con đường mà chúng con phải đi thông qua lời của Chúa. 우리의 양심 가운데 우리가 해야 되는 일을 깨달아 알 수 있도록 Và xin 도와주시옵소서. Chúa Ngài dẫn dắt giúp đỡ cho chúng con có thể nhận biết được những điều mà chúng con phải làm qua lương tâm. 주님 연말에 또 교회 안에 많은 일정들이 계획되어 있습니다. Chúa ơi, vào cuối năm này ở trong hội thánh của chúng con có nhiều lịch trình. 특별히 많은 형제자매님들이 신년 수련에 참석하셔서 하나님이 준비하신 많은 은혜를 충분하게 받을 수 있도록 도와주시옵소서. Và hơn hết, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho tất cả các anh chị em của chúng con có thể tham gia vào hội tu dưỡng năm mới và có thể đón nhận được đầy đủ ân điển của Chúa. 우리가 한 해를 힘있게 시작하기를 원합니다. Chúng con mong muốn có thể bắt đầu một năm mới đầy sức mạnh. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 에베소서 5장을 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Ephesos đoạn 5 ạ. 에베소서 5장입니다. Ephesos đoạn 5 ạ. (31절) 1절 Câu 31 ạ. 32절까지 Cho đến câu 32 ạ. 에베소서 5장 Sách Ephesos đoạn 5 câu 31 ạ. 31절로 Câu 32절입니다. 31 và câu 32 trang 263 đằng sau sách ạ. 이러므로 사람이 부모를 떠나 그 아내와 합하여 그 둘이 한 육체가 될지니 이 비밀이 크도다. 내가 그리스도와 교회에 대하여 말하노라. Chính vì lý do này, người nam sẽ lìa cha mẹ mà gắn bó với vợ mình và cả hai trở nên một thịt. Sự mầu nhiệm này thật cao sâu. Tôi muốn nói đến Đấng Christ và hội thánh. 12월 집회 이후에 또 구원받은 분들, 새로 구원받은 분들이 함께 교제에 참석하고 있습니다. Và sau đợt hội thảo kinh thánh tháng 12 vừa rồi thì những anh chị em nhận được sự cứu rỗi cũng đang liên tục tham gia vào trong sự thông công với chúng ta. 그래서 하나님이 우리에게 주신 은혜를 우리가 집회를 통해서 이제 듣고 깨닫게 되는데요. Chúng ta đã nghe và nhận biết được ân điển mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta thông qua hội thảo kinh thánh ạ. 계속 전도 집회를 다시 듣고 정리할 필요가 있습니다. Mình cũng cần liên tục nghe tiếp hội thảo kinh thánh và cần sắp xếp lại nội dung ạ. 그래서 이 마가복음 9장에 보면은 Ở trong sách Mark đoạn 9 ạ. 마가복음 8장입니다. Ở trong sách Mark đoạn 8 ạ. 예수님께서 소경의 눈을 띄워 주신 그런 사건이 기록되어 Ở 있습니다. trong đó có ghi chép việc Đức Chúa Giêsu mở mắt cho người mù ạ. 그런데요. Tuy nhiên ạ, 그 소경의 눈이 한 번에 띄어진 게 아니고요. không phải là mắt của người mù này đã được mở ngay sau một lần ạ. 두 번째 예수님이 안수해 주셨을 때 정확하게 보였거든요. Khi mà lần thứ hai Đức Chúa Giêsu đặt tay lên đầu của người mù này thì lúc này mắt của người mù này mới nhìn rõ được ạ. 예수님이 침을 뱉으셔서 손으로 눈을 띄워 주셨는데 Đức Chúa Giêsu đã lấy nước bọt bôi vào bùn và bôi lên mắt cho người mù này ạ. 그때 눈이 열리긴 열렸어요. Lúc đấy mắt của người mù cũng đã được mở ạ. 보이긴 보이는데 Thấy thì cũng thấy ạ. 정확하게는 안 보이는 거예요. Nhưng mà không có thấy rõ ạ.
이렇게 사람이 분명하게 보여야 되는데 Con người thấy thì phải thấy rõ à. 뭔가 나무 같은 것이 지나갑니다 이렇게 말하더라고요. Nhưng mà người này chỉ nói là giống như là có cái cây gì đó lướt qua thôi ạ. 그 두 번째 예수님이 다시 안수하시고 분명하게 눈이 떠졌습니다. Nhưng đến lần thứ hai khi Đức Chúa Giêsu đặt tay lên đầu người này thì người mù này mới có thể nhìn rõ được ạ. 그래서 여기 계신 분들 중에도 그런 분들이 있을 수 있거든요. Và ở trong anh chị em của chúng ta ở đây thì cũng có những người có thể như vậy ạ. 그래서 성경이 사실인 것도 알겠고 Mặc dù bây giờ mình đã biết Kinh Thánh là 또 sự thật ạ. 하나님이 계신 것도 알겠는데 Và mình cũng biết được rằng Đức Chúa Trời có tồn tại. 또 내가 구원받은 것도 또 알겠는데 Và mình cũng biết là mình đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 예, 조금 부족할 수 있어요. Tuy nhiên với cái đó thì cũng có thể hơi thiếu ạ. 성경의 용어나 이런 것들이 다 생소하기 때문에 Bởi vì những cái dụng ngữ, những cái từ chuyên dụng của Kinh Thánh thì chúng ta vẫn còn cảm thấy mới lạ, mới mẻ ạ. 예, 그리고 큰 문제가 없습니다. Nhưng mà những cái này nó không phải là vấn đề lớn ạ. 계속 들으시면 되는 겁니다. Mình chỉ cần tiếp tục nghe là được ạ. 계속 집회를 듣고 또 듣고 하는 가운데 Trong việc mình liên tục nghe đi nghe lại hội thảo Kinh Thánh ạ, 분명해지거든요. thì mọi điều nó sẽ trở nên rõ ràng ạ. 그 진리의 특성입니다. Đó là đặc trưng của chân lý ạ. 진리라는 것은 확인하고 자세하게 보면 볼수록 Chân lý đó là cái khi mà mình càng nhìn kỹ, càng xem kỹ và càng kiểm tra kỹ 더 분명해지거든요. thì mọi thứ nó càng trở nên rõ ràng, rõ nét hơn ạ. 그래서 계속 반복해서 들으시면 Bởi vậy nên nếu như chúng ta cứ liên tục nghe lại hội thảo Kinh Thánh ạ, 더 분명해지니까요. thì mọi thứ nó sẽ càng trở nên rõ ràng hơn ạ. 그래서 계속 교회 오셔서 계속 들으시는 게 중요한 거예요. Bởi vậy nên cái việc mà mọi người liên tục đến hội thánh lắng nghe bài giảng là điều quan trọng ạ. 자, 오늘은 그리스도와 교회에 대해서 좀 Ngày 말씀드리겠습니다. hôm nay thầy sẽ chia sẻ chủ đề bài giảng đó là Đấng Christ và hội thánh ạ. 하나님은 우리가 이제 이해하고 또 알기 쉽게 하기 위해서 여러 가지 비유로서 우리를 교훈해 주십니다. Đức Chúa Trời dùng nhiều ẩn dụ, ví dụ khác nhau để cho chúng ta có thể dễ hiểu hơn ạ. 여기 32절에 Ở trong câu 32 ạ. 내가 그리스도와 교회에 대하여 말하노라. Ở đây có nói là tôi muốn nói đến Đấng Christ và hội thánh ạ. 이 성경에서 가장 중요한 주제는 그리스도예요, 그리스도. Chủ đề quan trọng nhất ở trong Kinh Thánh đó chính là Đấng Christ ạ. 그리고 그 다음에 더 중요한 주제가 무엇인지 뽑으라면 Và nếu như chọn ra chủ đề quan trọng tiếp theo đó 교회를 말할 수가 있습니다. thì có thể nói đó chính là hội thánh ạ. 교회는 정말 중요한 거예요. Hội thánh rất là quan trọng ạ. 그래서 우리가 같이 교회의 일원이 돼서 이렇게 사는 것 이게 정말 중요한 겁니다. Cái việc mà chúng ta trở thành thành viên ở trong hội thánh và sống như thế này, đây là điều rất quan trọng ạ. 그래서 우리가 교회 안에 또 여러 가지 말씀을 순종하고 하는 것은 정말 중요한 거예요. Và cái việc mà chúng ta vâng phục nhiều lời của Chúa ở trong hội thánh, đó cũng là điều quan trọng ạ. 왜 중요하냐? 성경이 그렇게 말하고 있기 때문입니다. Tại vì sao điều này lại là quan trọng? Đó là bởi vì trong Kinh Thánh đang nói như vậy ạ. 제가 몇 가지 성경 구절을 화면에 보여드리겠습니다. Thầy sẽ cho mọi người thấy một vài câu Kinh Thánh ở trên màn hình ạ. 예수님이 하신 말씀입니다. Đây là lời mà Đức Chúa Giêsu đã phán ạ. 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이기지 못하리라. Ta sẽ xây dựng hội thánh ta trên đá này, các cửa âm phủ không thắng được hội đó. 예수님이 오셔서 우리의 모든 죄를 구속해 주셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã đến và cứu chuộc chúng ta ra khỏi mọi tội lỗi ạ. 대속해 주셨어요, 우리 모든 죄를. Ngài đã cứu chuộc mọi tội lỗi của chúng ta. 그것이 전부가 아니고요. Nhưng mà đó không phải là tất cả. 그 교회를 세우기 위해서 그렇게 하신 겁니다. Mà Chúa làm như vậy để xây dựng hội thánh của Ngài ạ. 교회를 시작하신 분이 예수님이에요. Đấng mà bắt đầu hội thánh đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 그리고 지금 교회를 성장시키시고 교회를 완성하시는 분이 예수님이에요. Và đấng làm cho hội thánh đang phát triển cũng như hoàn tất hội thánh cũng là Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 교회의 주인은요. Bởi vậy nên chủ nhân của hội thánh ạ, 예수님입니다. đó là Đức Chúa Giêsu ạ. 내가 내 교회를 세우리니. Ta sẽ xây dựng hội thánh ta. 교회의 주인은 예수님이에요. Chủ nhân của hội thánh chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 물론 우리도 예수님과 같이 주인이 되는 거죠. Đương nhiên là sau này chúng ta cũng trở thành chủ nhân giống với Đức Chúa Giêsu ạ. 천주교에서는 베드로를 초대 교황이라고 이야기합니다. Ở bên Thiên Chúa giáo thì có nói rằng Phi-e-rơ chính là giáo hoàng đầu tiên ạ. 왜냐하면 이 구절을 근거로 해서 그런 말을 하는 겁니다. Họ lấy căn cứ theo câu kinh thánh này và nói như vậy ạ. 너는 베드로라. 베드로 부르시고 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우리니. Con là Phi-e-rơ, Chúa đang gọi Phi-e-rơ ạ. Ta sẽ xây dựng hội thánh ta trên đá này. 그래서 베드로 위에 교회가 세워졌다. 이렇게
해석을 하는 건데요. Vì thế nên người ta phân tích rằng là Chúa xây dựng hội thánh trên Phi-e-rơ ạ. 왜냐하면 베드로라는 이름은 돌이라는 뜻이에요. Vì ý nghĩa cái tên Phi-e-rơ có nghĩa là hòn đá. 여기 반석이라는 말도 돌이라는 뜻이잖아요. Cái từ đá ở đây cũng là đang nói về hòn đá đúng không ạ? 그러나 베드로와 반석은 이 헬라어가 다른 단어를 사용합니다. Tuy nhiên cái từ Phi-e-rơ có nghĩa là hòn đá ở đây trong tiếng Hebrew thì nó có nghĩa khác với lại hòn đá bình thường ạ. 같은 돌이지만은 Mặc dù cùng là đá 베드로는 작은 돌이에요. nhưng mà Phi-e-rơ là hòn đá nhỏ ạ. 반석은 큰 돌입니다. Còn cái đá được nói đến phía sau mà Chúa đề cập ở đây là hòn đá lớn ạ. 헬라어로는 페트로스와 페트라 달라요. Trong tiếng Hy Lạp là Petro và Petra, nó khác nhau à? Này ạ. 에베소서 2장을 보시면요. Chúng ta xem ở trong sách Ephesos đoạn 2 ạ. 에베소서 2장 Ephesos 2절, đoạn 2 câu 2 ạ. 2장 20절. Đoạn 2 câu 20 ạ. 너희는 사도들과 선지자들의 터 위에 세우심을 입은 자라. 그리스도 예수께서 친히 모퉁이 돌이 되셨느니라. Anh em được xây dựng trên nền của các sứ đồ và các nhà tiên tri mà chính Đức Christ Giêsu là đá góc nhà. 예, 예수님이 모퉁이 돌이 되셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã trở thành đá góc nhà đúng không ạ? 예수님을 반석으로 말씀하시는 성경 구절이 많이 Có 있습니다. nhiều câu kinh thánh mà Đức Chúa Giêsu đề cập đến đá. 교회는 베드로 위에 지어진 게 아니고요. Hội thánh không phải là được xây dựng ở trên Phi-e-rơ đâu ạ. 예수님을 기초돌로 해서 예수님 위에 세워지는 겁니다. Mà hội thánh được xây dựng ở trên nền tảng là Đức Chúa Giêsu ạ. 22절 Câu 22 ạ. 너희도 성령 안에서 하나님의 거하실 처소가 되기 위하여 예수 안에서 함께 지어져 가느니라. Trong Ngài, anh em cũng được xây dựng chung vào nhà đó để trở nên nơi ngự của Đức Chúa Trời trong Thánh Linh. 이 교회는요 한 번에 완성된 게 아니고요. Không phải hội thánh được hoàn tất ngay trong một lần ạ, 지어져 가는 겁니다. mà là hội thánh đang được xây dựng ạ. 그래서 이 성도 형제자매 한 사람 한 사람이 산돌이에요. 산돌. Bởi vậy nên ạ, từng anh chị em tín hữu của chúng ta chính là những hòn đá sống ạ. 그 돌이 교회의 건물로서 함께 지어져 가는 겁니다. Và chúng ta đang được sử dụng để xây dựng vào tòa nhà là hội thánh đó ạ. 그래서 사도 바울은 이런 말씀을 했죠. Bởi vậy nên sứ đồ Phaolô đã nói như thế này ạ. 그리스도의 남은 고난을 그의 몸된 교회를 위하여 내 육체에 채우노라. Tôi vui mừng trong sự gian khổ và cũng vì thân thể Ngài là hội thánh mà đem thân xác mình hoàn tất phần còn lại trong sự thương khó của Đấng Christ ạ. 그리스도가 십자가에서 고난을 받으셨습니다. Đấng Christ đã chịu khổ nạn ở trên thập tự giá ạ. 그리고 우리의 구속을 완성하셨어요. Và Ngài đã hoàn tất công việc cứu chuộc chúng ta ạ. 그런데 그리스도가 해야 되는 남은 사역이 있다라는 겁니다. Tuy nhiên ở đây đang nói là vẫn còn công việc, phần việc cần hoàn tất còn lại của Đấng Christ ạ. 주님의 남은 고난이 무엇일까요? Cái sự thương khó còn lại của Đấng Christ đó là gì ạ? 그것은 교회를 세우는 일이에요. Đó chính là việc xây dựng hội thánh ạ. 다른 말로는 전도하는 거예요. Nói cách khác ạ, thì đó là truyền giảng ạ. 교회를 세우는 일. Việc xây dựng hội thánh ạ. 그런데 그 남은 고난을 누구의 육체에 채운다고요? Đem thân xác mình hoàn tất phần còn lại gì ạ? Trong ai ạ? 사도 바울의 육체에 채우는 겁니다. Ở đây là sứ đồ Phaolô đang dùng thân xác của mình để hoàn tất phần còn lại trong sự thương khó của Đấng 그래서 이 Christ ạ. 교회를 세우기 위해서 우리도 수고와 희생이 필요한 거예요. Bởi vậy nên ạ, để có thể xây dựng hội thánh ạ, thì cũng cần có sự hy sinh và vất vả của chúng ta ở trong này ạ. 사도 바울 육체에만 다 채우는 것이 아니고요. Không phải là chỉ dùng mỗi thể xác, thân thể của mỗi thân xác của sứ đồ Phaolô không là có thể hoàn tất được ạ. 우리 육체에도 채워야 되는 거예요. Mà là thân xác của chúng ta cũng phải dùng thân xác của mình để hoàn tất ạ. 이해되십니까? Mọi người có hiểu không ạ? 우리도 똑같이 고백해야 됩니다. Tức là chúng ta cũng cần phải bộc bạch tương tự như vậy ạ. 그리스도의 남은 hoàn- 고난을 내 육체에 채우노라. Hoàn tất phần còn lại trong sự thương khó của Đấng Christ ạ. 그리고 이 교회가 완성되는 때가 와요. Và sẽ đến lúc mà hội thánh này được hoàn tất ạ. 완성되는 때는 주님이 다시 오시는 날이에요. Thời điểm mà hoàn tất hội thánh đó chính là thời điểm mà Chúa sẽ quay trở lại ạ. 이방인의 충만한 수가 차는 날입니다. Đó là ngày mà số dân ngoại đầy ạ. 데살로니가 후서는요. 그리스도의 재림을 말하고 있는 책입니다. Sách Thessalonica 2 là sách đang nói về sự tái lâm của Đức Chúa Giêsu ạ. 불법의 비밀은 적그리스도가 등장할 것을 말하고 있는 거예요. Ở trong này có nói đến thế lực bí ẩn của tội ác, đó chính là nói về kẻ chống Đấng Christ ạ. 막는 자라는 것은 성령님이 그 활동을 맡고 계시는 겁니다. Ở đây Trang đang nói là cầm giữ ạ. Đó chính là Thánh Linh đang ngăn trở cái công việc của kẻ chống Đấng Christ ạ. 옮길 때까지 막습니다. Ngài sẽ cầm giữ nó lại cho đến khi mà được cất đi ạ.
뭘 옮기냐? Cất đi cái gì đây ạ? 교회를 옮기는 거예요. Đó là cất hội thánh đi ạ, chuyển hội thánh đi ạ. 뭐 이건 좀 어려운 내용이니까 Đây là nội dung hơi khó ạ. 다음에 자세히 말씀드리기로 Nên là 하고요. lần sau thầy sẽ chia sẻ chi tiết hơn về nội dung này ạ. 에베소서 5장 다시 돌아가 Chúng 보세요. ta cùng quay lại sách Ephesos đoạn 5 ạ. 32절입니다. Câu 32 ạ. 이 비밀이 크도다. Sự mầu nhiệm này thật cao sâu. 이 비밀이라는 것은 이게 말하면 안 되는 그런 지켜야 되는 것을 의미하는 게 아닙니다. Sự mầu nhiệm ở đây là không phải chỉ về cái việc đó là điều mà mình không được nói ra đâu ạ. 가려져 있다는 뜻이거든요. Mà ở đây có nghĩa là nó đang được che đi ạ. 가려져 있는 거예요. Nó đang được che đi ạ. 그래서 그리스도와 교회의 비밀은 가려져 있기 때문에 성령의 조명이 필요한 거예요. Vì sự mầu nhiệm của Đấng Christ và hội thánh đang được che đi, vì thế nên mình cần phải có được sự chiếu sáng của Đức Thánh Linh ạ. 에베소서 3장 보십시오. Chúng ta cùng mở sách Ephesos đoạn 3, 3장 3절. đoạn 3 câu 3. 곧 계시로 내게 비밀을 알게 하신 것은 내가 이미 대강 기록함과 같으니 Và Ngài đã mặc khải cho tôi biết lẽ mầu nhiệm như thế nào, như tôi đã viết vắn tắt cho anh em. 이것을 읽으면 그리스도의 비밀을 내가 깨달은 것을 너희가 알 수 있으리라. Khi đọc đến điều đó, anh em có thể nhận thức được sự hiểu biết của tôi về mầu nhiệm của Đấng Christ. 이 성경에는요 감춰져 있는 게 많아요. Có nhiều cái nội dung ở trong Kinh Thánh thì được che lại ạ. 그 비밀이에요. Đó chính là sự mầu nhiệm, đó là 근데 bí 그 mật ạ. 비밀은요 사람의 지식으로 이렇게 이해할 수 있는 게 아닙니다. Và sự mầu nhiệm, sự bí mật này không có thể hiểu bằng cái tri thức cũng như suy nghĩ của con người ạ. 하나님이 도와주셔야 돼요. Mà phải có sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 이 성경을 우리가 읽는 가운데 깨닫게 해주셔야 돼요. Phải có sự giúp đỡ nhận biết được của Đức Chúa Trời trong khi mà mình đọc Kinh Thánh ạ. 그래서 계시로 비밀을 알게 해주셨다고 말씀하고 있는 겁니다. Bởi vậy nên mới nói là Chúa đã mặc khải cho tôi biết lẽ mầu nhiệm. 시편 119편 말씀을 같이 읽어보시죠. Chúng ta sẽ cùng đọc câu Kinh Thánh ở trên màn hình ở đây ạ. 주의 Sự giảng 말씀을 giải lời 열무로 Chúa đem lại 우둔한 ánh 자에게 sáng, 비추어 ban sự thông 깨닫게 hiểu cho 하나이다. người thật thà. 이게 주님이 말씀을 열어주시는 거예요. Tức là Chúa mở lời của Chúa cho mình biết ạ. 그렇죠? Đúng 그래서 không ạ? 그리스도와 교회에도 거기에 비밀이 들어가 있습니다. Bởi vậy nên là sự mầu nhiệm về Đấng Christ và hội thánh cũng bao gồm ở trong đó ạ. 에베소서 5장 Sách Ephesos đoạn 5 ạ. 32절에 이 비밀은 Câu 32, cái sự mầu nhiệm ở đây ạ. 31절에 나와 있죠. Cũng có được nói đến ở trong câu 31 đúng không ạ? 이러므로 사람이 부모를 떠나 그 아내와 합하여 그 둘이 한 육체가 될지니 Chính vì lý do này, người nam sẽ lìa cha mẹ mà gắn bó với vợ mình và cả hai trở nên một thịt. 이 비밀이 크도다. Sự mầu nhiệm này thật cao sâu. 내가 그리스도와 교회에 대하여 말하노라. Tôi muốn nói đến Đấng Christ và hội thánh. 결혼을 말씀하시고 뒤에 그리스도와 교회의 관계를 말씀하신 거예요. Đằng trước thì Chúa nói về việc kết hôn và đằng sau thì Chúa liên kết nói về quan hệ của Đấng Christ và hội thánh à? À, đúng rồi. 맞아요. 성경에는요 그리스도와 교회의 관계를 여러 가지로 설명해 주시죠. Ở trong Kinh Thánh thì Chúa có nói nhiều ví dụ về Đấng Christ và hội thánh đúng không ạ? 우리가 지난 시간에 포도나무와 가지에 대해서 배웠습니다. Lần trước thì chúng ta đã học về cây nho và cành nho đúng không ạ? 포도나무와 가지, 예수님 포도나무, 그리고 우리는 가지로 비유하셨고 Cây nho và cành nho, Chúa đã lấy ví dụ là Đức Chúa Giêsu chính là cây nho, còn chúng ta chính là cành nho ạ. 이것은 공급과 또 열매에 관련된 말씀이죠. Đây là lời nói liên quan đến sự cung cấp và kết trái ạ. 또 어떤 비유가 있습니까? Và còn có ẩn dụ gì nữa đây ạ? 머리와 몸. Đó là 그렇죠? thân thể và đầu đúng không ạ? 주님은 머리시고 Chúa là đầu ạ. 교회는 몸이잖아요. Còn hội thánh là thân thể đúng không ạ? 그래서 이 지체가 각 부분에 있는 위치에 정확히 있을 때 아름답고 Khi mà chi thể ở đúng cái vị trí của nó thì lúc đấy là nó là đẹp đẽ 또 nhất ạ. 지체는 서로를 위해서 존재하고 있고 Và khi mà chi thể tồn tại vì nhau ạ. 또 머리가 말씀하는 대로 지체는 순종하는 역할을 하는 겁니다. Và chi thể thì vâng phục làm theo vai trò mệnh lệnh của đầu ra. 그리고 아버지와 아들 관계죠. Và cũng được ví là mối quan hệ giữa cha và con đúng không ạ? 다시는 무서워하는 종의 영을 받지 아니하였고 양자의 영을 받았으므로
아바 아버지라 부르짖느니라. Thật vậy, anh em đã không nhận lấy tinh thần làm nô lệ để cứ sống trong sự sợ hãi, nhưng đã nhận lấy tinh thần làm con nuôi và nhờ đó chúng ta gọi rằng Abba, 예, cha. 아버지는요 아들을 버리지 않습니다. Cha thì không vứt bỏ con mình ạ. 예, 영원한 관계가 이루어지는 거예요. Mối quan hệ đời đời đã được hình thành. 그리고 우리는 이 주인과 종의 관계를 또 갖고 있습니다. Và chúng ta cũng đang mang theo mối quan hệ là đầy tớ và chủ ạ. 이것은 역할을 가리키는 거예요. Ở đây là đang nói về vai trò ạ, 신분을 가리키는 게 아닙니다. chứ không phải là nói về thân phận ạ. 예수님도 종으로서 이 땅에 오셨잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng đã đến trên đất này làm đầy tớ đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 섬기러 오셨잖아요. Ngài đã đến để phục vụ đúng không ạ? 예수님은 하나님의 아들이라는 신분을 갖고 계셨지만 Mặc dù Đức Chúa Giêsu mang theo một thân phận đó là con trai của Đức Chúa Trời ạ, 그 역할이 종의 역할을 갖고 계신 겁니다. nhưng mà Ngài đã mang theo vai trò là vai trò của một người đầy tớ ạ. 또 너희는 모든 족속으로 제자를 삼아. Và vậy hãy đi khiến muôn dân trở nên môn đồ ta. 선생과 제자의 관계를 갖고 있습니다. Mình cũng mang theo mối quan hệ đó là người thầy và người trò ạ. 예, 그래서 우리는 주님께 계속 배워야 되고 Và vậy nên chúng ta liên tục phải học hỏi từ Chúa ạ. 주님이 가신 길을 따라가는 거예요. Và mình cần phải bước đi theo con đường mà Chúa đã bước đi ạ. 제자는요 선생과 같이 되는 사람을 말하는 겁니다. Học trò đó là môn đồ, đó chính là người mà học theo và làm theo giống như thầy của mình ạ. 그리고 성경에는 하나님을 해로 말씀하셨거든요. 해. Và ở trong sách Kinh Thánh ạ thì cũng có nói Đức Chúa Trời giống như mặt trời ạ. 그리고 우리는 달과 같은 겁니다. Còn chúng ta thì giống như mặt trăng ạ. 태양은요 발광체예요. 빛을 스스로 냅니다. Mặt trời đó là vật phát quang ạ, vật phát sáng ạ. 달은 Còn mặt trăng ạ 반사체. là vật phản xạ ánh sáng ạ. 그 빛을 받아서 공급해 주는 거예요. Mặt trăng thì sẽ nhận ánh sáng từ mặt trời và sẽ phản xạ ra. 그리고 오늘 말씀드릴 내용은 Và nội dung ngày hôm nay mà thầy muốn chia sẻ ạ, 신랑과 신부 관계다 이 말이에요. ở đây đó chính là mối quan hệ giữa cô dâu và chú rể ạ. 예. 그래서 요한계시록 19장 7절에 보시면요. Ở trong sách Hải Huyền đoạn 19 câu 7 ạ. 우리가 즐거워하고 크게 기뻐하여 그에게 영광을 돌리세 어린 양의 혼인 기약이 이르렀고 그 아내가 예비하였으니 Chúng ta hãy vui mừng hớn hở, hãy tôn vinh Ngài vì lễ cưới chiên con đã đến và vợ Ngài đã chuẩn bị mình sẵn sàng. 21장 9절에도요. Kể cả ở trong đoạn 21 câu 9 ạ. 내가 신부 곧 어린 양의 아내를 내게 보이리라. Hãy đến ta sẽ chỉ cho ngươi thấy cô dâu là vợ của chiên con. 어린 양은 누구예요? Chiên con là ai ạ? 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kìa, chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi. 예수님이잖아요, 예수님. Chiên con chính là Đức Chúa Giêsu 그 ạ. 예수님의 신부가 있습니다. Đức Chúa Giêsu có thân phận của mình ạ. 네. 이 요한계시록 21장 9절 뒷부분을 읽어보면은 Nếu như mà mọi người đọc phần nội dung đằng sau của Khải Huyền đoạn 21 ạ, đoạn câu 9 ạ, 천성이 나와요, 천성. thì ở phía đằng sau có nói đến thành thánh ạ, 천국에 있는 그 성, là một thành ở trên thiên đàng ạ. 그게 어린 양의 신부예요. Đó chính là cô dâu của Đấng Christ ạ. 그 건물이 어린 양의 신부가 아니고요. Không phải cái tòa nhà đó là cô dâu của Đấng Christ đâu ạ. 거기에 영원히 살게 되는 형제자매들을 가리키는 겁니다. Mà ở đây là chỉ về những anh chị em sẽ sống đời đời ở trong đó ạ. 교회를 말하는 거예요. Và ở đây là đang nói về hội thánh đấy ạ. 그리스도와 교회의 관계, 신랑 신부 관계. Mối quan hệ giữa Đấng Christ và hội thánh chính là mối quan hệ giữa cô dâu và chú rể ạ. 근데 어떤 분이 이런 질문했습니다. Nhưng mà cũng có người đã đặt câu hỏi như thế này ạ. 성경에는 일부 일처제를 말하고 있지 않냐? Ở trong Kinh Thánh chẳng phải đang nói về cái tư tưởng đó là một vợ một chồng hay sao? 근데 예수님 한 분이신데 Đức Chúa Giêsu thì chỉ có một đấng thôi ạ. 그리스도인 너무 많잖아요. Nhưng mà Cơ Đốc nhân thì có nhiều đúng không ạ? 그러면 신부가 너무 많은데 Cô dâu thì nhiều quá. 그런 말이 아닙니다. Ý ở đây không phải là nói như vậy đâu ạ. 각 개인 한 사람 한 사람이 연결된 게 아니고요. Ở đây không phải là ý là liên kết với từng cá nhân đâu ạ. 교회를 말하는 거예요. Mà ở đây đang nói về hội thánh ạ. 이 부활 뒤에는요. Đang... 장가도 안 가고 시집도 안 갑니다. Vì lúc sống lại, người ta sẽ không cưới vợ cũng chẳng lấy chồng ạ. 결혼하는 거 없어요. Sau khi mà phục sinh lại, sống lại rồi thì sẽ không có chuyện kết hôn nữa ạ. 이거는 비유는 거예요, 비유. Đây chính là ví dụ ạ. 그리고 교회와의 관계를 설명하고 있는 Và 겁니다. đang giải thích về mối quan hệ với hội thánh ạ. 이해되시죠? Mọi người hiểu không ạ? 누구와 결혼하느냐에 따라서 신랑의 위치를 따라가지 않습니까? Chẳng phải là tùy thuộc vào việc là mình kết hôn với ai thì cái thân phận của mình sẽ đi theo người chồng đó hay sao ạ? 신부가 Cô dâu, thân phận của cô dâu sẽ theo người chồng ạ. 왕을 만나서 왕과 결혼하면 Nếu như mà cô dâu mà kết hôn với lại vua ạ,
왕비가 되는 거예요. thì sẽ trở thành hoàng phi, sẽ trở thành hoàng hậu, đúng không ạ? 거지랑 결혼하면 Còn nếu như mà cô dâu kết hôn với lại ăn mày 거지 부인이 되는 거예요. thì sẽ trở thành vợ của ăn mày đúng không ạ? 우리가 만왕의 왕 예수 그리스도와 결혼을 하면 Nếu như chúng ta được kết hôn với vua trên muôn muôn vua là Đấng Christ Giêsu 우리의 위치가 만왕의 왕 옆에 가 있는 거예요. thì là vị trí của chúng ta được ngang bằng với vị trí của 그래서 vua trên muôn muôn vua. 예, 성경에는요, 너희가 천사를 판단하고 세상을 판단할 것이다라고 말씀하셨어요. Bởi vậy nên trong Kinh Thánh có nói rằng anh em sẽ phán xét thế gian và phán xét thiên sứ 교회의 위치가 그렇게 높은 거예요. Vị trí của hội thánh được tôn cao như vậy đấy 다스리는 역할을 한다는 겁니다. Tức là mình ở trong hội thánh ở vị trí là cai trị 신랑과 신부를 비유하신 그 이유는 그런 교훈을 우리에게 주시고자 하시는 Lý 거예요. do mà Chúa lấy ẩn dụ là cô dâu và chú rể như vậy là để cho chúng ta đón nhận được những bài học như vậy 이스라엘 갈릴리 지역에는요, Ở tại khu vực Galilee ở Israel 결혼 풍습이 아주 특별합니다. phong tục cưới của họ rất là đặc biệt 먼저 정혼을 하고요. Ở đó thì đầu tiên là họ sẽ đính hôn với nhau trước 예, 그리고 약 1년 정도 뒤에 정식으로 결혼합니다. Và sau đó khoảng 1 năm sau khi mà quyết định kết hôn rồi thì họ mới tiến hành là làm đám cưới 그래서 예수님이 말씀하신 내용 중에 Bởi vậy nên trong những nội dung mà Đức Chúa Giêsu đã nói 그 결혼 풍습을 배경으로 해서 말씀하신 내용이 있습니다. có cái nội dung mà Chúa nói dựa trên bối cảnh phong tục lễ cưới đó 요한복음 14장에 보면요. Ở trong sách Giăng đoạn 14 내가 너희를 위하여 처소를 예비하러 가노니 이렇게 말씀하셨거든요. ta đi chuẩn bị cho các con một chỗ. 그 지역의 결혼 풍습을 배경으로 해서 이런 말씀하시는 거예요. Chúa dựa vào cái phong tục kết hôn ngày đó ở khu vực đó để nói lời này 정혼을 하고 Sau khi mà họ quyết định kết hôn 이제 신랑이 다시 신부를 데리러 옵니다. rồi sau đó thì lúc này chú rể sẽ đến để đón cô dâu đi 그리고 그 기간 동안은 이제 신혼집을 준비하고 Và trong suốt thời gian đó thì chú rể sẽ đi chuẩn bị nhà tân hôn 결혼 준비를 하는 거예요. và chuẩn bị đám cưới 준비가 다 끝나면요. Sau khi mà công tác chuẩn bị kết thúc 신랑이 신부를 데리러 가는데 chú rể sẽ đi đón cô dâu 네, 그 날은요 아무도 몰라요. Và không ai biết ngày đó là ngày nào 신랑이 그 날을 정하는 게 아니고요. Không phải là chú rể sẽ là người định cái ngày đi đón cô dâu 신랑의 아버지가 정합니다. Mà là cha của chú rể sẽ định ngày đi đón cô dâu 그래서 이 준비가 되면은 Và khi mà mọi thứ đã chuẩn bị sẵn sàng 아들에게 이야기합니다. người cha sẽ nói với con trai 자, 오늘 밤에 가자. đêm nay chúng ta hãy đi. 그러면 그때 가는 거예요. Và lúc này thì người con trai và gia đình sẽ đi 그래서 예수님이 이렇게 말씀하셨잖아요. Bởi vậy nên chẳng phải Đức Chúa Giêsu đã nói như 그러나 này sao? 그날과 그때는 아무도 모르나니 하늘의 천사들도 아들도 모르고 오직 아버지만 아시느니라. Còn về ngày và giờ đó thì không ai biết được, cả thiên sứ trên trời hay là con cũng vậy, chỉ một mình cha biết mà thôi. 예. 그 신부를 데리러 갈 때 아버지가 결정하거든요. 그 날을. Cái ngày mà đi đón cô dâu sẽ là do người cha quyết định 그래서 이런 말씀하시는 거예요. Vì thế nên là Chúa mới nói lời như thế này 왜 예수님이 하나님이신데 왜 모르겠어요? Tại vì sao Đức Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời mà Đức Chúa Giêsu lại không biết 가나안 혼인 풍습을 배경으로 말씀하고 있습니다. Chúa đang nói ở trên bối cảnh tiệc cưới ở thành Cana. 자, 우리는요 정혼한 아내와 같은 거예요. Chúng ta thì giống như là cô dâu đã được quyết định kết hôn 이스라엘에서 정혼을 하면요 그 부부로 인정이 됩니다. Ở bên Israel khi mà quyết định kết hôn, khi mà đính hôn rồi thì người ta công nhận đó là vợ chồng rồi 아직 혼인 잔치 안 했습니다. Mặc dù là chưa tổ chức lễ cưới 예, 혼인 잔치 언제 하냐면 Lễ cưới sẽ được tổ chức khi nào 예수님이 다시 오시면 7년 환란 기간 가운데 혼인 잔치 하는 겁니다. Trong cái thời điểm khi mà Đức Chúa Giêsu quay trở lại và trong 7 năm hoạn nạn diễn ra thì lúc đó tiệc cưới sẽ được diễn ra. 우리는 그 기간 동안 뭘 해야 되냐면 Và trong suốt thời gian cho đến thời điểm đó thì chúng ta phải làm gì 이 정결한 신부로서 이 신랑을 맞이할 준비를 해야 되는 Chúng 거예요. ta phải chuẩn bị để gặp chú rể với tư cách là một cô dâu tinh khiết 주님이 다시 오시는 거예요. Chúa sẽ quay trở lại 빌립보서 3장 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Philip đoạn 3. 빌립보서 3장 Sách Philip đoạn 3. Ở đằng sau luôn ạ. 이 20절입니다. Câu 20 빌립보서 3장 20절. Philip đoạn 3 câu 20
오직 우리의 시민권은 하늘에 있는지라 거기로서 구원하는 자 곧 예수 그리스도를 기다리노니. Nhưng chúng ta là công dân trên trời, từ nơi ấy chúng ta trông đợi Chúa và cứu Chúa là Đức Chúa Giêsu Christ. 그러니까 우리가 신부로서 신부된 교회로서 어떻게 해야 됩니까? Với tư cách là cô dâu, với tư cách là hội thánh là một cô dâu thì chúng ta cần phải làm gì ạ? 네. 우리 신랑 되시는 예수님을 기다려야 되는 거예요. Chúng ta cần phải chờ đợi Đấng Christ Giêsu chính là người chồng của mình ạ. 예수님이요 오십니다. Đức Chúa Giêsu sẽ quay trở lại ạ. 오신다고 약속돼 있습니다. Ngài đã hứa rằng Ngài sẽ quay trở lại ạ. 언제 오실지도 징조로서 보여주셨습니다. Và Chúa cũng đã cho chúng ta thấy cái thời điểm mà Chúa quay trở lại thông qua những dấu hiệu điềm báo ạ. 네. 그 날이 점점 가까이 오고 있잖아요, 그죠? Và chẳng phải ngày đó đang dần đến gần đúng không ạ? 예수님을 기다리셔야 돼요. Mình phải ở trong tư thế chờ đợi Chúa ạ. 우리의 소망이 하늘에 있다면 Nếu như niềm hy vọng của chúng ta đang đặt để ở trên trời ạ, 그 날을 기다리게 돼 있습니다. thì mình sẽ trông đợi ngày đó ạ. 그래서 사도 바울은요, 그 날, 예수님 만나는 날을 기다렸습니다. Bởi vậy nên sứ đồ Phaolô đã trông mong vào ngày mà gặp lại Đấng Christ ạ. 차라리 몸을 떠나 주와 함께 거하는 그것을 나는 기다린다. Sứ đồ Phaolô đã nói tôi thà trông đợi ngày mà có thể ra khỏi thân thể này và gặp Chúa là Đấng mà mình trông mong ạ. 예, 그날은요, 예수님을 직접 만나는 날이에요. Ngày đó là ngày mình có thể gặp Chúa, gặp Đức Chúa Giêsu trực tiếp ạ. 신부가 신랑을 기다리겠죠. Cô dâu thì sẽ chờ đợi chú rể đúng không ạ? 그러면 그 뒤로부터는 이제 헤어지지 않고 계속 사는 거예요. 같이 사는 거예요. Và từ sau đó thì không có phải chia ly nhau nữa mà sẽ luôn có thể sống cùng với nhau ạ. 영원히 사는 겁니다. Và được sống đời đời ạ, với nhau ạ. 우리 사랑하는 예수님을 직접 만나서 영원히 사는 거예요. Chúng ta sẽ được trực tiếp gặp Đức Chúa Giêsu là Đấng mà chúng ta yêu thương và sẽ được sống với Chúa đời đời ạ. 우리가 인터넷에 물건을 시켜도 Kể cả 기다립니다. Kể cả khi mà chúng ta đặt đồ ở trên mạng thì chúng ta cũng trông đợi, chờ cái ngày nhận hàng đúng không ạ? 왜 안 올까? Tại sao mãi không đến? 하루에 한 번씩 들어가 보는 거예요. Mỗi ngày là cứ phải vào một lượt để kiểm tra xem hàng ship đến đâu ạ? 손님이 온다고 약속을 해도요. 그 손님을 기다립니다. Kể cả khi mà có khách hẹn đến ạ thì chúng ta cũng trông mong chờ đợi khách đến ạ. 왜 이렇게 안 오나? Tại sao mãi vẫn chưa đến nhỉ? 우리 응업자매님이 저를 초대하셨는데 Có một lần người chị em Ngọc thì có mời thầy đến nhà người chị em ạ. 왜 이렇게 안 오냐고. Người chị em có nói mãi là sao vẫn chưa đến ta? 예, 기다리는 거예요. Cứ chờ ạ. 하물며 우리가 예수님 안 기다리겠습니까? Huống hồ là chúng ta lại chẳng trông mong chờ đợi Đức Chúa Giêsu hay sao ạ? 이 세상의 작은 물건도 기다리는데 Chúng ta còn trông mong chờ đợi vào một cái món đồ nhỏ ở trên thế gian này ạ. 예수님을 기다리는 그런 삶을 살아야 돼요. Thì chúng ta cũng phải sống một cái đời sống trông mong và chờ đợi Đấng Christ Giêsu ạ. 그날은요, 이 세상의 모든 슬픔과 고통이 끝나는 날입니다. Ngày đó là ngày mà mọi sự đau khổ, buồn đau ở trên thế gian này sẽ kết thúc ạ. 영원한 안식 속에 들어가는 겁니다. Và đó là lúc mà chúng ta sẽ được vào trong sự an nghỉ đời đời ạ. 아마 이 땅에서 사는 것보다 훨씬 좋을 거예요. Và có lẽ rằng cuộc sống ở đó sẽ tốt hơn nhiều cuộc sống ở trên thế gian này ạ. 거기는 아픈 것이 없고요. Ở đó thì không có đau đớn ạ, 거긴 눈물이 없습니다. cũng không có nước mắt ạ, 밤이 없습니다. 밤. cũng không có ban đêm ạ. 왜? 잘 필요가 없어요. Tại vì sao? Tại vì không cần phải ngủ ạ. 쉬거나 자거나 할 필요가 없습니다. Không cần phải nghỉ ngơi hay là ngủ ạ. 완전한 육체를 입고 가기 때문에 Vì lúc đó chúng ta sẽ mang theo một thân thể hoàn hảo ạ. 아이들 보면요. 아이들은 안 자려고 그래요. Mọi người nhìn vào trẻ nhỏ thì trẻ nhỏ là cố gắng là để không ngủ ạ. 얼마나 체력이 좋은지 Không biết là thể lực tốt đến mấy ạ, tốt biết bao ạ. 어떻게든 안 자려고 그래요. Mà luôn cố gắng là không có đi ngủ, không 근데 이 chịu ngủ ạ. 어른들 보면요. Nhưng mà nếu như nhìn vào người lớn ạ, 어떻게든 자려고 그래요. là tìm mọi cách để ngủ ạ. 우리 점심 먹고 2층에 올라가 보면 Nếu như mà sau khi mọi người ăn trưa, mọi người lên lầu 2 ạ, 많은 분들이 이렇게 mọi người sẽ thấy có nhiều người như thế này ạ, 자고 계셔요. đang ngủ ạ. 네. 어떻게든 자려고 하는 거예요. Là người có lớn rồi thì luôn tìm mọi cách để ngủ ạ. 애들은 재밌는 게 많거든요. Còn trẻ nhỏ thì có nhiều cái thấy thú vị ạ. 애들은 호기심도 많고 재밌는 게 많은 거예요. Trẻ nhỏ thì thắc mắc nhiều cái và rất là thích chơi ạ. 그러니까 안 자는 거예요. Nên là mới không muốn ngủ ạ. 우리가 천국에 가면 너무 재밌는 게 많습니다. Khi mà chúng ta lên thiên đàng thì sẽ có rất nhiều cái thú vị ạ. 너무 즐거운 게 많은 거예요. Và có rất nhiều cái vui ạ. 그래서 안 잔다니까요. Bởi vậy nên không có ngủ ạ. 밤이 없어요. Không có ban đêm ạ. 이 세상의 모든 즐거움을 만드신 분이 하나님이셔요. Đấng mà tạo ra mọi niềm vui ở trên thế gian này đó chính là Đức Chúa Trời ạ. 이 세상의 모든 쾌락을 만드신 분이 하나님이십니다.
Đấng mà tạo ra mọi sự khoái lạc ở trên thế gian này đều là Đức Chúa Trời ạ. 사실 즐거움이라는 것도 하나님이 바르게 사용하도록 이 땅에서 허락해 주신 거예요. Kể cả cái được gọi là niềm vui cũng là cái mà Đức Chúa Trời cho phép để chúng ta sử dụng một cách đúng đắn ở trên thế gian này ạ. 근데 사람들은 그것을 남용하고 오용하죠. Tuy nhiên con người ta thì lại lạm dụng cái đó và làm biến đổi cái đấy đi, đúng không ạ? 그래서 그것을 이제 남용하거나 오용하면 건강에 문제가 생기게끔 그렇게 만들어 놓으신 겁니다. Và Chúa đã khiến cho là ai mà lạm dụng và làm biến chất cái đó đi thì sẽ bị bệnh hoặc là có vấn đề bởi điều đấy ạ. 마약 같은 것도요, 하나님이 만들어 주신 물질이거든요. Kể cả là ma túy cũng là cái chất mà Đức Chúa Trời đã tạo ra. 그래서 우리가 진통제로 사용하기도 Cái đó 하고. người ta cũng sử dụng vào làm thuốc giảm đau ạ. 근데 그걸 잘못 사용하면은 Tuy nhiên nếu như người 건강이 ta 망가지게 만들어 놓으신 거예요. sử dụng sai cái mục đích ạ thì có thể làm hại đến sức khỏe, đúng không ạ? Hủy 그러니까 hoại con người ạ. 우리가 하나님을 만나는 날, 주님이 다시 오시는 날, Bởi vậy nên ngày mà chúng ta sẽ gặp lại Chúa, ngày mà Chúa sẽ quay trở lại, 그때는 정말 기쁨의 날이에요. đó là ngày thực sự vui mừng ạ. 출근 안 해도 돼요. Ngày đó không cần phải đi làm nữa đâu cũng được ạ. 밥 먹을 걱정 안 해도 돼요. Sau đó thì không cần phải ăn cũng được, không phải lo ăn uống ạ. 죄에 대한 걱정 안 해도 Và 됩니다. cũng không cần phải lo lắng về tội lỗi nữa ạ. 모든 문제가 다 해결이 됩니다. Và mọi vấn đề sẽ được giải quyết ạ. 얼마나 좋아요. Như vậy thì tốt biết bao ạ. 육체를 벗는 날이에요. Đó là ngày mà mình có thể cởi bỏ cái thể xác này 우리의 ạ. 연약한 육체를 벗는 그 날이 옵니다. Sẽ đến ngày mà chúng ta có thể cởi bỏ thể xác yếu đuối này ạ. 예수님 만나는 날이에요. Đó là ngày mà chúng ta gặp Đức Chúa Giêsu ạ. 이 결혼이라는 것은 Cái được gọi là kết hôn ạ. 결혼 생활과 연결되죠. Kết hôn thì liên kết với lại đời sống hôn nhân, đúng không ạ? 결혼하고 Sau khi mà kết hôn 결혼 생활 안 하시는 분 계신가요? có ai ở đây là sau khi kết hôn mà lại không thực hiện đời sống hôn nhân không ạ? 이 세상에는 가끔 그런 사람도 있더라고요. Ở trên thế gian này thỉnh thoảng thì cũng có những người như vậy 그걸 ạ. 위장 결혼이라고 Cái 하는데 đấy thì được gọi là cuộc kết hôn ngụy trang ạ. 뭔가 이제 목적을 위해서 혼인 신고만 하는 거예요. Chỉ là đăng ký kết hôn với một mục đích nào đó thôi ạ. 같이 안 살고 Chứ không có sống với nhau ạ. 부부가 아니죠. Như vậy không có phải là vợ chồng thực sự, đúng không ạ? 결혼은 그렇게 하는 게 아니잖아요. Kết hôn ạ, không phải là như vậy, đúng không ạ? 부부가 되려면은 Để có thể trở thành vợ chồng ạ, 일단 혼인 신고해야 됩니다. trước tiên là cần phải đăng ký kết hôn ạ. 그럼 법적으로 부부가 됐다는 것을 인증하는 거죠. Như vậy là mình được công nhận là vợ chồng hợp pháp về mặt luật pháp, đúng không 그리고 ạ? 많은 하객들을 모시고 Và sau đó là sẽ mời nhiều quan khách đến ạ. 공식적으로 부부가 됐다는 것을 이제 공개적으로 선포합니다. Để tuyên bố một cách công khai cho nhiều người biết rằng đôi bên đã trở thành vợ chồng ạ. 그러면 부부로서의 인정이 되는 겁니다. 그죠? Và sau đó là vợ chồng thì được công nhận một cách hợp pháp, đúng không ạ? 그런데 거기서 끝나는 게 아니에요. Nhưng mà không phải là mọi thứ kết thúc ở đó ạ. 이제 부부로서의 남편으로서의 아내로서의 의무와 권리들이 생기는 겁니다. Bây giờ là sẽ hình thành những cái nghĩa vụ của người làm chồng và người làm vợ sau đó, đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 네? 그 결혼 생활과 연결돼 있거든요. Cái việc kết hôn nó có liên kết với lại đời sống hôn nhân ở phía đằng sau ạ. 그러니까 우리도 결혼 생활해야 되는 Bởi 거예요. vậy nên chúng ta cũng cần phải có đời sống hôn nhân ạ. 구원만 받고 Không phải là mình chỉ nhận sự cứu rỗi. 구원이라는 것은 법적으로 우리의 모든 죄가 사해지고 하나님의 자녀가 됐다라는 것을 인정하는 겁니다. Sự cứu rỗi tức là về mặt luật pháp chúng ta đã được tha tội và chúng ta đã trở thành con cái, công nhận là con cái của Đức Chúa Trời ạ. 거기서 끝나면 안 되는 거예요. Nhưng mà chỉ dừng lại ở đó không thì không được ạ. 우리 죄를 다 벗은 사람, Chúng ta là những người đã được cởi bỏ khỏi tội lỗi ạ. 하나님의 자녀가 된 사람은 Và đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời. 교회의 일원으로서 Thì với tư cách là một thành viên trong hội thánh, 이 결혼 생활이 시작이 되는 거예요. Từ lúc đó, đời sống hôn nhân được bắt đầu ạ. 이해되세요? mọi người hiểu không ạ? 구원만 받고 Không phải chỉ nhận mỗi sự cứu rỗi 이 không 신앙생활 안 là 하면 안 thôi. 된다 이 말이에요. Tức là không phải là chúng ta chỉ nhận được sự cứu rỗi xong là chúng ta thôi dừng lại ở đó, mà chúng ta còn phải thực hiện đời sống đức tin nữa ạ. 야, 이제 내 죄가 다 사해졌다. Bây giờ tội lỗi tôi được tha hết 이제 rồi. 내가 언제 죽어도 천국에 가는구나. Giờ dù chết lúc nào tôi cũng được lên thiên đàng. 거기서 끝나는 게 아니에요. Không phải là mình chỉ dừng lại mỗi ở đó à. 이제 신랑 대신 예수님을 가까이 하고 같이 살아야 돼요. Bây giờ mình phải đến gần và sống cùng với chú rể của mình, đó chính là Đấng Christ Giêsu ạ. 늘 주님과 동행하고 Mình phải luôn đồng hành với Chúa ạ. 주님께 여쭙고 Và hỏi Chúa ạ. 주님 뜻을 따라 살아야 돼요. Và sống theo ý muốn của Chúa ạ. 그게 결혼 생활이잖아요. Đó chính là đời sống hôn nhân, đúng không ạ? 그리고 아내로서의 어떤 책임이 있지 않습니까? Và chẳng phải là cũng có cái trách nhiệm của người làm vợ nữa hay sao ạ? 성경에는 그 책임이 딱 나뉘어져 있죠. Trong Kinh Thánh có chia rõ trách nhiệm ra, đúng không ạ? 신랑은 머리로서
아내를 죽기까지 사랑해야 되는 책임이 있습니다. Người chồng với tư cách là đầu thì phải yêu thương vợ mình cho đến chết à? 예수님이 우리를 죽기까지 사랑하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã yêu thương chúng ta cho đến chết à? 그래서 교회를 구원하셨습니다. Vì thế nên Ngài đã cứu vớt hội thánh à? 남편이기 때문에. Vì là người chồng à? 그죠? Đúng không ạ? 그리고 아내의 책임은 Và trách nhiệm của người làm vợ à? 머리 되는 신랑을 높이고 Đó chính là tôn cao người chồng là đầu à? 순종하는 책임이 있거든요. Và có trách nhiệm nữa là vâng phục à? 창세기에 보면은 아내를 돕는 배필이라고 말했습니다. Ở trong sách Sáng Thế Ký à, người vợ chính là người hỗ trợ, người giúp đỡ à? 영어로 보면요. Ở trong tiếng Anh à, 헬퍼인데 gọi là 돕는 사람인데 Là helper, là người giúp đỡ. 슈터블 헬퍼예요. 맞춤형 가장 적합한 돕는 사람이다 이 말이에요. Nhưng là suit helper, là người giúp đỡ một cách phù hợp nhất ạ. 그 이제 서양 사람들이 정장을 입잖아요. bình thường thì phương Tây thì người ta hay mặc vest đúng không ạ? 그게 영어로 슈트거든요. Ở trong tiếng Anh thì nó gọi là suit ạ. 그거는 몸에 딱 맞춰서 입어야 돼요. Và bình thường vest thì mà người ta hay may đúng cái size vừa size người luôn ạ. 그 옷을 입는 것처럼 Thì cũng giống như người ta mặc cái áo vừa đúng size mình ạ. 아내가 돕는 자인데 가장 적합하게. Người vợ là người hỗ trợ giúp đỡ nhưng mà lại là hỗ trợ giúp đỡ một cách phù hợp nhất với người chồng ạ. 예, 아내는 돕는 자거든요. Người vợ là người giúp đỡ ạ. 그래서 우리가 그리스도를 높이고 Bởi vậy nên chúng ta cần phải tôn cao Đấng Christ ạ. 그리스도가 하는 일을 같이 동참하고 Và cùng đồng hành vào trong công việc của Đấng Christ ạ. 그리스도의 남은 고난을 우리 육체에 채우는 게 맞는 겁니다. Đúng là đem thân xác mình mà hoàn tất phần còn lại trong sự thương khó của Đấng Christ. 우리가 주님을 기다리고 Chúng ta cần phải chờ đợi Chúa ạ. 주님을 기다리는데 이 온전하게 기다려야 돼요. Chờ đợi nhưng mà phải chờ đợi Chúa một cách trọn vẹn ạ. 고린도후서 11장입니다. Chúng ta cùng mở sách Cô-rin-tô 2 고린도후서 11장 đoạn 11 ạ. Cô-rin-tô 2 đoạn 11 ạ. 고린도후서 11장 2절 Cô-rin-tô 2 đoạn 11 câu 2 ạ. 내가 하나님의 열심으로 너희를 위하여 열심 내노니 내가 너희를 정결한 처녀로 한 남편인 그리스도께 드리려고 중매함이로다. Vì anh em tôi ghen với cái ghen của Đức Chúa Trời, bởi tôi đã gả anh em cho một người chồng duy nhất, trình diện anh em như một trinh nữ tinh khiết cho Đấng Christ. 예수님의 사랑을 받아들이면 Nếu như mà tiếp nhận tình yêu thương của Đấng Christ ạ, 예수님의 신부가 되는 거예요. thì tức là mình trở thành cô dâu của Đấng Christ ạ. 구원을 받으면 교회의 일원이 되고 Khi mà mình nhận được sự cứu rỗi thì mình trở thành thành viên của hội thánh ạ. 그리스도의 신부는 교회입니다. Cô dâu của Đấng Christ chính là hội thánh ạ. 정결한 처녀로 Là 정결한 사람으로 với tư cách là một trinh nữ tinh khiết ạ. 주님을 기다려야 돼요. Và chờ đợi Chúa ạ. 우리는 주님과 혼인한 사람입니다. Chúng ta là những người đã được hẹn ước, hôn ước với lại Chúa ạ. 그래서 결혼할 때 혼인 서약 하잖아요. Khi mà kết hôn thì sẽ có bản thề nguyện hôn nhân đúng không ạ? 신랑 신부 누구누구는 신랑 누구누구를 맞이하여 Cô dâu ai đó với chàng rể là ai đó. 부할 때나 가난할 때나 즐거울 때나 괴로울 때나 건강할 때나 병약할 때나 언제든지 Cô dâu ạ có hứa sẽ lấy chú rể làm chồng yêu thương và nâng đỡ chồng trong mọi hoàn cảnh, dù khỏe mạnh ốm đau, giàu sang hay túng thiếu, vui sướng hay đau buồn. 한 남편을 사랑하고 도와주고 그 남편에게 의무를 다할 것을 약속하십니까? 물어보잖아요. Chỉ yêu thương một người chồng và làm tròn nghĩa vụ giúp đỡ người chồng đó hay không? Chẳng phải là khi mà kết hôn thì sẽ hỏi cái lời hỏi lời này đúng không ạ? 그 신부가요 여러 남편을 섬길 수 없거든요. Một người vợ ạ, cô dâu ạ thì không có thể nào phục vụ nhiều người chồng ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 한 남편에게 완전히 귀속돼야 돼요. Mình phải hoàn toàn thuộc về một người chồng thôi ạ. 그게 결혼이에요. Đó chính là kết hôn ạ. 아 저는 좋아하는 남자친구 여러 명 있는데요. Tôi có nhiều người nam mà mình mến mộ. 그건 안 되는 거죠. Như vậy thì không được đúng không ạ? 그러면 혼인이 성사가 될 수가 없습니다. Nếu vậy thì cái việc hôn nhân này nó không có thể thành được ạ. 그건 정상적인 결혼이 아니죠. Đó không phải là một cuộc hôn nhân bình thường đúng không ạ? 결혼은 귀속되는 거예요. Hôn nhân là hoàn toàn thuộc về một ai 그래서 đó. 아가서에 보면 Bởi vậy nên trong sách Nhã Ca, 나의 사랑하는 자는 내게 속하였고 người yêu dấu
thuộc về tôi ạ. 나는 그에게 속하였구나. Và tôi thuộc về chàng. 결혼하면요 완전히 귀속되는 거예요. Khi mà kết hôn thì hoàn toàn là mình thuộc về người đó 그래서 ạ. 예수님도 내가 너희 안에, 너희가 내 안에 있다라고 말씀하셨습니다. Bởi vậy nên là giống như Đức Chúa Giêsu cũng đã nói rằng là ta ở trong các con và các con ở trong ta, đúng không ạ? 구원을 받으면요 하나님께 완전히 귀속되는 거예요. Khi mà mình nhận được sự cứu rỗi là mình hoàn toàn thuộc về Chúa ạ. 그래서 로마서 1장에 보면 Bởi vậy nên trong sách Roma đoạn 1 có nói 우리가 하나님의 것이라고 했거든요. ở trong đó có nói là chúng ta thuộc về Đức Chúa Trời ạ. 주님은 값을 주고 우리를 사셨습니다. Chúa đã trả giá và mua chúng ta. 소유가 주님께 속한 겁니다. Và 소유권. cái quyền sở hữu này là thuộc về Chúa ạ. 우리는 그리스도에게 완전히 귀속되는 겁니다. Chúng ta là hoàn toàn thuộc về Chúa ạ. 그래서 가늠하는 여자들이여 Này những kẻ ngoại tình kia, 세상과 벗된 것이 하나님의 원수임을 알지 못하느뇨? Không biết được rằng kết bạn với thế gian là thù nghịch với Đức Chúa Trời sao? 그러니까 세상을 사랑하는 그리스도인에게 가늠한다라고 표현하셨잖아요. Chúa đã dùng biểu hiện là chỉ về những cơ đốc nhân yêu thương thế gian vừa là một người gian dâm, đúng không ạ? 왜 그렇습니까? Tại vì sao Chúa lại nói như vậy ạ? 부부관계니까. Bởi vì đây là mối quan hệ vợ chồng ạ. 어린 양의 아내이기 때문에 Vì là vợ của chiên con ạ. 어린 양만 사랑해야 되는 거예요. Nên là chỉ được yêu thương chiên con thôi ạ. 야, 우리 남편은 다른 남자 못 만나게 해. Ôi, chồng tôi á, cấm tôi không được gặp người đàn ông khác. 말이 됩니까? Nói như vậy có lý không ạ? 당연한 거 아니에요? Đó chẳng phải là điều đương nhiên hay sao ạ? 만약에 그런 불평을 하는 아내가 있다면 Nếu như có người vợ nào bất bình, bất mãn như vậy ạ, 제정신이 아니죠. thì đó không phải là bình thường nữa, đúng không ạ? 이상한 거예요. Đó là kỳ ạ, 그렇지 kỳ lạ, 않습니까? đúng không ạ? Chẳng phải như vậy sao ạ? 우리 주님도 그렇게 말씀하고 있는 겁니다. Chúa của chúng ta cũng đang nói điều này ạ. 누구든지 세상을 사랑하면 bất cứ ai nếu yêu thương thế gian, 아버지의 사랑이 그 속에 있지 아니하니 Thì tình yêu thương của cha không ở trong người đó. 하나님의 사랑과 세상 사랑이 같이 공존할 수 없다는 겁니다. Tức là tình yêu thương thế gian và tình yêu thương Đức Chúa Trời nó không thể đồng hành cùng với nhau được ạ. 너희가 두 주인을 섬길 수 없다라고 말씀하셨죠. Chúa đã nói rằng không ai có thể làm tôi hai chủ. 하나님과 재물을 겸하여 섬길 수 없느니라. các ngươi không thể vừa phục vụ Đức Chúa Trời mà Vừa phục vụ tiền tài nữa. 그리스도께 귀속돼야 돼요. chúng ta phải hoàn toàn thuộc về Đấng Christ ạ. 이 다윗의 아내 중에 Trong số vợ của David ạ, 미갈이라는 사람이 có 있었습니다. một người tên là Mi-canh ạ. 사무엘상 Chúng ta cùng mở sách Sa-muel nhất ạ. 18장 한번 보시죠. Đoạn 18 ạ. 20절입니다. Câu 20 ạ. 사울의 딸 미갈이 다윗을 사랑하매 혹이 사울에게 고한지라 사울이 그 일을 좋게 여겨. Nhưng Mi-canh, con gái của Sao-lơ yêu David, khi biết được điều đó, Sao-lơ lấy làm thích thú. 미갈은 사울의 딸이죠. Mi-canh là con gái của Sao-lơ, đúng không ạ? 근데 미갈이요 다윗을 사랑했습니다. Mi-canh thì đã yêu thích David ạ. 네. 그래서 이 둘이 결혼을 하게 됩니다. Và vậy nên là Mi-canh và David đã kết hôn với nhau ạ. 그런데 이 문제가 생겨요. Tuy nhiên thì đã có vấn đề xảy ra ở đây ạ. 사실 사울이 이제 자기 딸을 다윗에게 준 목적은 Thực ra lý do mà Sao-lơ cho David con gái của mình 다윗을 죽이려고 그런 거예요. đó là để giết David ạ. 그래서 미갈을 주는 조건으로 블레셋 사람 100명을 죽여야 된다. 이런 조건을 걸었습니다. Và bởi vậy nên là Sao-lơ đã đưa ra điều kiện với David là phải giết chết được 100 người Philippines thì ta sẽ trao con gái của ta là Mi-canh cho ngươi. 다윗이요 200명을 죽여서 왔어요. Nhưng mà lúc đó thì David đã giết những 200 người ạ. 그래서 미갈이랑 결혼을 Vì 하는데 thế nên David đã kết hôn với lại Mi-canh ạ. 이 다윗은요 예수님을 예표하는 사람이에요. David chính là đại biểu cho Đức Chúa Giêsu ạ. 그 모든 죄로 인하여 여호와의 손에서 배나 받았느니라. Nó đã chịu gấp đôi từ tay Đức Giê-hô-va về mọi tội ác của mình. 두 배 갚아주셨. Gấp 배나 đôi. Chúa 갚아주셨잖아요. đã trả gấp đôi, đúng không ạ? 다윗도 미갈을 얻을 때 그 조건을 두 배나 만족시켰습니다. Và khi mà David để lấy được Mi-canh ạ, thì David cũng đã trả gấp đôi cái điều kiện ban đầu, đúng không ạ? 그런데 이제 사울이 계속 다윗을 죽이려고 하니까요. Nhưng mà bởi vì Sao-lơ liên tục muốn giết David ạ, 결국에 다윗이 그 집을 떠나야 되는 상황이 nên là cuối 됐어요. cùng là David đã phải bỏ khỏi nhà mình đi ạ. 19장 Đoạn 19 ạ, 10절입니다. câu 10 ạ. 사울이 단창으로 다윗을 벽에 박으려 하였으나 Sao-lơ lấy giáo định đâm David ghim vào vách. 이게 완전히 이제 사울이 미쳐가지고
Lúc này là Saul hoàn toàn là trở nên điên dại à? 다윗을 죽이려고 했습니다. Và cố gắng để giết David à? 12절 Câu 12 à? 미갈이 다윗을 창에서 달아 내리우매 그가 도망하여 피하니라. Mi-canh thòng David xuống qua cửa sổ và ông trốn thoát. 예, 창을 통해서요 도망갔어요. David đã chạy trốn qua cửa sổ à? 다윗이 아프다고 속였습니다. Lúc đấy thì Mi-canh đã nói dối rằng là David đang bị bệnh à? 예, 다윗이 이제 도망갈 수 있는 시간을 벌어준 거예요. Để kéo dài thời gian cho David chạy trốn nhá. 자, Chạy 근데 trốn à? 문제는 지금부터인 거예요. Nhưng vấn đề là từ bây giờ đấy ạ. 이 미갈이 Từ lúc này Mi-canh à? 다윗을 따라가지 않았습니다. Đã không đi theo David à? 다윗을 따라갔어야 되는데 Đáng nhẽ ra là Mi-canh phải đi theo David à? 왜 안 따라갔을까? Tại vì sao Mi-canh lại không đi theo à? 아마 이 미갈은 여러 가지 생각을 했을 거예요. Có lẽ rằng Mi-canh cũng đã nghĩ nhiều à? 다윗을 따라가면요 고생길이 열립니다. Nếu như mà đi theo David thì chỉ có khổ ạ. 지금은 공주예요, 공주. Bây giờ thì Mi-canh đang là công chúa. 근데 다윗을 따라가면 반역자가 되는 거예요. Nhưng mà nếu đi theo David thì mình sẽ trở thành kẻ phản nghịch à? 미갈은 안전한 곳에 있습니다, 지금. Bây giờ Mi-canh thì đang được ở chỗ an toàn à? 시위대가 미갈을 지켜줍니다. Và các quân chỉ huy, quân lính thì đang bảo vệ 근데 Mi-canh à? 다윗을 따라가면요 Nhưng nếu như mà đi theo David 언제 죽을지 몰라요. thì không biết là khi nào mình sẽ bị chết à? 예. 지금은 부유하지만 다윗 따라가면 고생합니다. Mặc dù bây giờ thì giàu có nhưng mà đi theo David thì sẽ chịu khổ à? 예. 그게 아마 계산이 됐을 것 같아요. Có lẽ rằng Mi-canh đã tính toán điều này à? 진정한 사랑은요 Tình yêu thương chân thành thực sự à? 위기의 순간에 드러나는 거예요. Thì nó sẽ bày tỏ lộ diện ở trong hoàn cảnh nguy kịch à? 예. 이 부부는요 사랑의 관계지 않습니까? Chẳng phải vợ chồng là mối quan hệ yêu thương hay sao 그래서 ạ? 어려울 때일수록 Nên là càng lúc khó khăn à? 그 사랑에 더 빛납니다. Thì tình yêu thương này càng tỏa sáng à? 그런데 가끔 이제 뭐 불륜의 현장을 우리가 보잖아요. Tuy nhiên ạ, thỉnh thoảng thì chúng ta cũng gặp phải trường hợp là có những người là bắt quả tang đang khi mà ngoại tình đúng không ạ? 그것은 사랑의 관계가 아니라 정욕의 관계죠. Đó không phải là mối quan hệ yêu thương nữa mà là mối quan hệ của dục vọng thể xác đúng không ạ? 그러니까 자기의 육신적으로 즐거움을 위해서 만나는 거예요. Bản thân gặp gỡ như vậy là chỉ để đáp ứng cái niềm vui của thân xác này thôi à? 뭔가 손해가 있고 희생이 필요하면요 만날 이유가 없어요. Nếu như mà có cái sự thiệt hại hay là có cái gì đó thì bản thân sẽ không có gặp ạ. 왜? Vì sao ạ? 사랑의 관계가 아닌 거예요. Vì đó không phải là mối quan hệ yêu 그 thương ạ. 진정한 사랑을 우리가 구분해야 됩니다. Chúng ta phải phân biệt tình yêu thương thực sự là gì ạ? 예, 부부는 사랑의 관계인 거예요. Vợ chồng chính là tình yêu thương thực sự ạ. 그러니까 어려움이 생길 때 그 사랑은 더 드러나게 돼 있습니다. Bởi vậy nên khi mà càng có khó khăn thì tình yêu thương đó càng được bày tỏ lộ diện rõ ạ. 예, 우리가 주님을 사랑합니다. Chúng ta thì yêu thương Chúa ạ. 예. 그러면 Nếu vậy thì ạ, 어려움이 생기더라도 thì khi mà dù gặp phải khó khăn đi nữa, 주님을 따라가야 됩니다. chúng ta cũng phải bước đi theo Chúa ạ. 예, 그렇지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 미갈도 다윗을 사랑했습니다. Mi-canh thì cũng đã yêu thương David ạ. 그러나 다윗과 함께 고난받지는 않았어요. Tuy nhiên thì Mi-canh không có chịu khổ nạn cùng David ạ. 이 결혼 생활이라는 것은 Cái được gọi là đời sống hôn nhân ạ. 예, 좋은 것만 있는 게 아니잖아요. Không phải là chỉ có mỗi những điều tốt đúng không ạ? 거기에는 고난이 분명히 있습니다. Trong đó rõ ràng là cũng có khó khăn ạ. 그러나 함께 하기 때문에 그 고난을 이겨낼 수 있는 거예요. Tuy nhiên ạ, vì là đời sống hôn nhân là cùng nhau làm ạ, nên là có thể cùng nhau vượt qua được khó khăn đó. 우리가 구원받은 이후에도 Kể cả sau khi chúng ta nhận sự cứu rỗi ạ. 좋은 일만 있는 게 Không 아니에요. phải là chỉ luôn có những điều tốt đâu ạ. 분명히 어려운 일이 있습니다. Rõ ràng là cũng có những việc khó khăn ạ. 그리고 또 주님을 위해서 때로는 손해 봐야 될 때도 있는 Và 겁니다. cũng có lúc là mình chịu thiệt vì Chúa ạ. 하기 싫어도 해야 될 때가 분명히 있는 겁니다. Rõ ràng là cũng có lúc là chúng ta không thích làm nhưng vẫn phải làm ạ. 네, 다윗을 따라가야 되는 거예요. Đáng nhẽ ra Mi-canh thì phải đi theo David ạ. 그런데 다윗을 따라가지 않았습니다. Tuy nhiên ạ, Mi-canh đã không đi theo David ạ. 우리는 주님을 따라가야 됩니다. Chúng ta thì phải đi theo Chúa ạ. 아무든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 나를 좇을 것이니라. Bất cứ ai muốn đi theo ta thì phải từ bỏ chính mình, vác thập tự giá mình mà theo ta. 주님 따라가려면요. Để có thể bước đi theo Chúa ạ. 주님이 분명하게 말씀하셨어요. Chúa đã nói rõ là như thế này rồi ạ. 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 따를 수 있다. Đó là người nào mà quyết định đi theo Chúa thì phải từ bỏ chính mình, vác thập tự giá mà theo Chúa ạ. 네. Vác thập tự giá mình mà theo Chúa ạ. 구원받았으면요. 주님을 따라가야 돼요.
Nếu như đã nhận được sự cứu rỗi thì phải bước đi theo Chúa. 근데 결국에 이 미갈이 어떻게 했냐? Nhưng mà cuối cùng thì Mi-canh thì đã như thế nào ạ? 다른 남자에게 시집 갔습니다. Mi-canh đã kết hôn với người chồng khác à? 예, 사무엘상 25장입니다. Chúng ta cùng mở sách Sa-mu-el nhất đoạn 25장 25 ạ. 44절을 보시죠. Câu 44 à. 사울이 그 딸 다윗의 아내 미갈을 갈림에 사는 라이스의 아들 발디에게 주었더라. Saul đã gả Mi-canh con gái mình là vợ của David cho Phanh-ti con của Lait người Galim. 예, 물론 이제 사울이 그렇게 한 거지만 Mặc dù đương nhiên là Saul đã làm việc này ạ. 여기엔 미갈의 의지도 개인 의지도 들어가 있는 거예요. Nhưng mà ở trong này thì nó cũng đem theo cả ý chí cá nhân của Mi-canh nữa ạ. 미갈은 왜 다윗을 떠났을까? Tại vì sao Mi-canh đã rời bỏ David ạ? 사무엘상 16장에 보면요. Nếu như mọi người nhìn ở trong sách Sa-mu-el nhất đoạn 16 ạ. 다윗이 기름 부음을 받거든요. Ở trong đó thì là David đã được sức dầu ạ. 그 말은 이 왕이 될 사람이다 이런 말이에요. Câu đó cái điều đó có nghĩa là David là người sẽ được trở thành vua. 그런데 왜 이런 잘못된 선택을 했을까요? Tuy nhiên tại sao Mi-canh lại đưa ra sự lựa chọn sai lầm này ạ? 다윗과 떨어져 있었기 때문입니다. Đó là bởi vì Mi-canh đã ở xa với David ạ. 그리스도인도요. Kể cả Cơ đốc nhân ạ. 주님과 멀리 떨어져 있으면 Nếu như mà rời xa ở xa với Chúa ạ, 믿음이 점점 없어집니다. thì đức tin sẽ dần dần không còn nữa. 아마 다윗하고 같이 있었으면요. Có lẽ nếu như mà Mi-canh ở cùng với David ạ, 비록 힘들어도 thì cho dù là khó khăn mệt mỏi ạ, 집에 있는 것보다 또 부족한 게 많아도요. và cho dù là có thể là thiếu thốn hơn lúc ở nhà, 다윗과 아주 친밀하게 교제했을 거예요. nhưng mà có lẽ lúc đó thì Mi-canh đã có thể thông công một cách mật thiết với lại David ạ. 교제하면서 Trong lúc mà thông công với nhau ạ, 믿음이 생겼을 겁니다. có lẽ là Mi-canh sẽ nảy sinh đức tin ạ. 그런데 교제가 없잖아요. Tuy nhiên là hai người thì không có sự thông công với nhau đúng 그러니까 không ạ? 점점 믿음이 없어지는 거예요. Nên là dần dần đức tin của Mi-canh không có ạ. 다윗은 분명히 하나님의 사람이고 Rõ ràng David là người của Đức Chúa Trời 왕이 될 사람이라는 것을 처음에는 믿었는데 và là người được Đức Chúa Trời sức giàu. Ban đầu thì Mi-canh đã biết điều này ạ. 현실은 아니거든요. 현실은 아니에요. Hiện thực lúc đấy thì nó chưa là có ạ, không phải là hiện thực ạ. 현실은 사울이 아주 강하게 지키고 있고 나라를. Hiện thực lúc đấy là Saul đang cầm giữ quốc gia mạnh mẽ đúng không ạ? 다윗은 광야에서 도망다니고 있어요. Còn David lúc đấy thì đang chạy trốn ở trong hoang mạc ạ. 우리도 그런 모습을 종종 보지 않습니까? Thỉnh thoảng chẳng phải chúng ta cũng thấy cái hình ảnh như vậy hay sao ạ? 하나님 우리에게 약속하신 그 말씀 많은 말씀이 있는데 Có nhiều lời hứa của Đức Chúa Trời dành cho chúng ta. 현실은 Nhưng mà hiện thực ạ, 전혀 아닌 거예요. hiện thực lúc đó thì không như vậy ạ. 야, 이거 말씀 따라가다가 Cứ sống theo lời của Chúa như thế này 손해 볼 수 있겠다. thì có ngày là mình sẽ bị thiệt. 믿음이 없어지는 겁니다. Đức tin của mình dần dần biến mất ạ. 믿음은 보이지 않는 건데 Đức tin thì chúng ta không thấy được bằng mắt ạ. 믿음은 현실하고 반대일 경우가 많죠. Có nhiều khi là đức tin nó trái ngược với hiện thực đúng không ạ? 근데 믿음이 없으면요, Nhưng nếu như không có đức tin 힘 있게 살 수가 없어요. thì không có thể nào mà sống mà mạnh mẽ được ạ. 그래서 결국에 어떻게 됩니까? Bởi vậy nên cuối cùng thì Mi-canh đã như thế nào ạ? 결국에 다윗을 떠나게 되는 거예요. Cuối cùng là Mi-canh đã rời bỏ David ạ. 세상으로 가버린다 이 말이에요. Và đã rời bỏ đi ra thế gian ạ. 예수님과 멀어지면 멀어질수록 Nếu như mà mình càng xa với Đức Chúa Giêsu bao nhiêu ạ, 믿음 없어집니다. thì đức tin sẽ càng dần biến mất ạ. 베드로가 예수님 3번이나 부인했죠. Phi-rơ đã chối bỏ Đức Chúa Giêsu 3 lần đúng không ạ? 그때 베드로는 예수를 멀찍이 따랐다고 했습니다. Lúc ở trong kinh thánh có ghi lúc đó thì Phi-rơ đã ở xa với Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님을 따라가긴 따라가는데 Mặc dù là có đi theo Đức Chúa Giêsu ạ, 멀찍이 따라가는 거예요. nhưng mà đi theo ở phía đằng xa. 그러니까 결국에는 Nên là cuối cùng 예수님을 부인하는 거죠. Phi-rơ đã phủ nhận Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 예수님은요 바짝 따라야 돼요. Đã nhẽ ra là phải đi theo sát Đức Chúa Giêsu ạ. 열심을 내야 됩니다. Phải chăm chỉ ạ. 끝자락에 있으면 안 돼요. Chứ mình không được để mình ở phía phần cuối đuôi ạ. 광야에서 이 이스라엘 백성들이 행진을 하는데 Khi mà dân Israel hành quân ở trong hoang mạc ạ, 끝자락에 있는 사람은요 항상 화를 당했습니다. những cái người mà luôn ở phía tít
bên rìa ngoài của trại thì luôn gặp phải họa, 붙쫓아야 돼. 바로 가야 돼요. mà phải đi theo liên tục đi theo ngay sát 룻이 왜 축복을 받았습니까? Tại vì sao Ruther lại được chúc phước 붙쫓았거든요. Bởi vì là Ruther thì đã chạy theo sát đã đi theo sát 나오미를요 붙쫓았습니다. Ruther đã theo sát Naomi 그러니까 하나님을 붙쫓은 거예요. Đó là đi theo, đuổi theo Đức Chúa Trời đây 미갈은 외로워졌습니다. Mi-canh đã cô đơn 교제가 없으면 외로워요. Nếu như không có sự thông công thì cô đơn 그러니까 다른 남자에 가는 거예요. Bởi vậy nên là Mi-canh mới đi đến với người đàn ông khác 다른 것으로 채운다 이 말입니다. Dùng cái khác để lấp đầy bản thân 이 교회 안에 주님의 사랑이 있고 Ở trong hội thánh thì có tình yêu thương của Chúa 또 주님의 그런 충만한 것이 이 안에 다 있는데 Và ở trong hội thánh này cũng có đầy đủ những sự đầy tràn của Chúa 멀어지니까요. Nhưng mà mình lại để mình đi xa 마음에 문제가 생기는 거예요. Và khiến cho tấm lòng của mình phát sinh vấn đề 예, 우리도 교제 없이 신앙생활 할 수 없습니다. Chúng ta cũng không có thể thực hiện đời sống đức tin nếu như không có sự thông công 혼자 신앙생활 할 수 없는 거예요. Mình không thể thực hiện đời sống đức tin một mình được 예. 신앙생활은 Đời sống đức tin 이 교회 생활이에요. đó là đời sống hội thánh 교회와 연결이 돼야 됩니다. Phải liên kết với lại hội thánh 단지 이제 주일날 이렇게 오는 것만이 교회 생활이 아니고요. Không phải chỉ đơn thuần là mỗi ngày chủ nhật mình đến như vậy là đời sống hội thánh rồi đâu 실제 교제가 돼야 되는 Mà 거예요. mình phải có sự thông công thực tế nữa 교제를 통해서 공급함을 얻어야 됩니다. Mình phải nhận được sự cung cấp thông qua sự thông công 내가 신앙생활 하는데 여러 가지 문제들이 교제를 통해서 풀어줘야 됩니다. 풀어줘야 돼요. những cái vấn đề mà mình gặp phải ở trong đời sống đức tin, ở trong đời sống mình phải giải tỏa nó được trong sự thông công 내 마음을 다 숨기고 그게 풀어지겠어요? Mình cứ giấu lẻm đi tấm lòng của mình thì những cái vấn đề này có thể được giải tỏa không 안 풀어지는 거예요. Không có thể giải tỏa được 막힌 게 풀어지지 않으면 Nếu như những cái vướng mắc của mình không được giải quyết, không được giải tỏa 이게 성장할 수 없습니다. thì mình không có thể trưởng thành lên được 이 부부는요 대화를 많이 해야 됩니다. Vợ chồng thì cần phải đối thoại với nhau nhiều 대화 없는 부부는요 사이가 좋을 수가 없어요. Vợ chồng mà không có đối thoại, không có nói chuyện với nhau thì mối quan hệ không trở nên tốt được đâu 네, 서로의 마음을 모를 겁니다. Sẽ không có thể biết được tấm lòng của đối phương 대화해야 돼요, 대화. Nên là phải có sự giao tiếp 사람은 어떤 마음을 갖고 사는지 모르잖아요. 안 보이잖아요. Con người chúng ta thì không biết được người khác có cái tấm lòng như thế nào bởi vì mình không có thấy được 그래서 말을 해야 되는 거예요. Bởi vậy nên mới cần phải nói 어떤 마음의 문제가 있는지도 부부끼리 대화를 많이 해야죠. Giữa vợ chồng với nhau cũng cần phải nói chuyện nhiều là trong lòng mình đang vướng mắc ở điều gì 말해야 알죠. Phải nói thì mới biết 또 위로의 말도 할 수도 있고 Và cũng phải nói những lời biết an ủi 격려의 말도 할 수 있고 Cũng nói những lời động viên 또 사랑을 표현하고 Và bày tỏ tình yêu 그런 말들이 서로의 관계를 돈독하게 해주는 거 아닙니까? Chẳng phải là làm như vậy có thể đốc thúc và giúp đỡ lẫn nhau hay sao 네, 그러니까 말을 안 하면 몰라요. Nếu như không nói thì không biết đâu 성경에 예수님도요. Kể cả trong Kinh Thánh 말하라고 했습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã nói là phải nói 하나님께 감사한 마음이 우리가 있죠. Chúng ta cũng có tấm lòng cảm tạ Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그 마음만 있으면 안 돼요. Nhưng mà có ở trong lòng không thôi thì không được 말해야 돼. 기도로 말해야 돼. Mình cần phải nói điều đó ra, bộc bạch điều đó ra bằng lời cầu nguyện 그래서 디모데 전서에 보면은 Bởi vậy nên trong sách Timôthê nhất 네 가지 기도가 나오잖아요. ở trong đó có nói đến 4 lời cầu nguyện đúng không ạ? 기도와 간구와 감사와 도고를 하되. Khẩn nguyện, cầu xin, cảm tạ và cầu thay. 감사도 기도거든요. 감사. Cái sự cảm tạ cũng chính là 기도. cũng chính là cầu nguyện 그리고 감사한 기도를 하나님께 드려야 돼요. Chúng ta phải dâng lời cầu nguyện cảm tạ lên cho Chúa 감사할 걸 찾아봐야 됩니다. Mình phải tìm cái điều mà mình cảm tạ 얼마나 많습니까? Có nhiều biết bao đây 그리고 요한일서에 보면 Và ở trong sách Giăng nhất 너희 범죄한 것을 자백하라고 그랬거든요. 요한일서 1장입니다. Sách Giăng nhất đoạn 1 8절부터 읽어보시죠. Từ câu 8 만일 우리가 죄 없다 하면 스스로 속이고 또 진리가 우리 속에 있지 아니할 것이요. Nếu chúng ta nói mình không có tội thì chúng ta tự lừa dối mình và chân lý không ở trong chúng ta. 만일 우리가 우리 죄를 자백하면 저는 미쁘시고 의로우사 우리 죄를 사하시며
모든 불의에서 우리를 깨끗게 하실 것이요. Còn nếu chúng ta xưng tội mình thì Ngài là thành tín, công chính, sẽ tha tội cho chúng ta và tẩy sạch chúng ta khỏi mọi điều bất chính. 예. 여기 자백하라고 그랬잖아요. Ở trong này có nói đến xưng tội đúng không ạ? 하나님 Hãy xưng tội. 앞에 내가 죄송한 마음만 갖고 있으면 안 되는 거예요. Mình không chỉ là mang mỗi cái tấm lòng là cảm thấy có lỗi với Chúa không là được. 그걸 말해야 돼요. Mình cần phải nói điều đó ra. 기도해야 된다 이 말이에요. Tức là mình phải cầu nguyện à? 하나님께 우리의 마음을 기도로서 말해야 됩니다. Mình cần phải nói với Đức Chúa Trời với lòng cầu nguyện à? 마음에 있는 것하고 기도하는 것은 다른 거예요. Giữa với những cái mà chúng ta chỉ để trong tấm lòng và chúng ta bộc bạch bằng lời cầu nguyện thì nó sẽ khác nhau à? 그 부부간의 대화가 잘 돼야 되는 거예요. Sự đối thoại giữa vợ chồng phải tốt à? 우리 형제자매님들 간의 교제도 마찬가지예요. Kể cả với trong sự thông công anh chị em với nhau cũng vậy à? 말을 안 하면 교제가 될 수가 없어요. Nếu không nói thì không thể thông công được à? 이해되시죠? Mọi người hiểu đúng không ạ? 자, 이 다윗을 떠난 미가를 다윗은 다시 받아줍니다. David lại tiếp nhận Mi-canh là người đã rời bỏ mình à? 예. 미갈은요 음부가 됐거든요. Mi-canh ạ thì đã trở thành dâm phụ à? 다른 남자에게 시집 갔으니까요. Bởi vì là đã đi lấy một người đàn ông khác à? 구약에서는 이혼하지 않고 다른 남자에게 가면 사형이에요, 사형. Ở trong sách Cựu Ước ạ thì người phụ nữ nào mà chưa ly hôn mà lại đi lấy một người đàn ông khác thì sẽ bị tử hình à? 미갈은 음부가 된 거예요. Bởi vậy nên là Mi-canh thì đã trở thành dâm phụ à? 예. 그런데 Tuy nhiên à, 다윗은 미갈을 다시 찾아와요. David đã tìm lại Mi-canh à? 호세아에 보면은 Ở trong sách Ô-sê à? 하나님이 호세아에게 음란한 여인 고멜과 결혼하라고 그랬죠. Ở trong đó thì Đức Chúa Trời đã nói với Ô-sê hãy kết hôn với một người phụ nữ gian dâm tên là Gô-me đúng không 근데 ạ? 고멜이 이제 자녀를 낳았습니다. Và Gô-me thì đã sinh con cái à? 근데 고멜이 집을 나가죠? Nhưng mà sinh con cái xong rồi Gô-me lại bỏ nhà ra đi đúng không ạ? 호세아는 고멜을 다시 데려옵니다. Rồi Ô-sê lại đi tìm và đưa Gô-me về à? 예수님의 그런 모습이잖아요. Đó chẳng phải là hình ảnh của Đức Chúa Giêsu hay sao ạ? 주님은 우리가 주님을 떠났을지라도 Cho dù chúng ta rời xa Chúa à, 우리를 기다리시고 nhưng mà Chúa vẫn chờ đợi à? 우리를 다시 데려와요. Và Chúa sẽ đem chúng ta trở lại à? 다시 아내로서 받아주십니다. Chúa sẽ lại tiếp nhận chúng ta là một người vợ à? 그래서 주님께는 빨리 돌아가는 게 좋은 Bởi 거예요. vậy nên cái việc mà chúng ta nhanh chóng quay trở lại với Chúa đó là điều tốt ạ. 방황하지 말고 Mình đừng có bàng hoàng ở ngoài làm gì ạ? 다시 돌아가야 돼요. Mà mình phải quay lại nhanh ạ. 주님은 끝까지 우리 사랑하십니다. Chúa yêu thương chúng ta đến cùng ạ. 네. 우리의 신랑 되시는 주님이셔요. Chúa của chúng ta là đấng đã trở thành chàng rể của chúng ta. 그래서 우리가 이 주님과 교제를 많이 해야 돼요. Bởi vậy nên chúng ta phải thông công với Chúa nhiều ạ. 그래야 우리 믿음을 지킬 수가 있습니다. Phải thế thì chúng ta mới giữ được đức tin của mình ạ. 그래야 외롭지 않을 수 있습니다. Phải thế thì mình mới không có bị cô đơn ạ. 그래야 주님으로 만족할 수 있습니다. Phải thế thì mình mới được thỏa mãn bởi Chúa ạ. 교제가 안 되면요. Còn nếu như không thông công được ạ, 다른 것에 눈을 돌린다니까요. thì mình sẽ bắt đầu là liếc mắt của mình ra những cái khác ạ. 더 좋은 남편 없나? Không biết là có người chồng nào tốt hơn không? 그렇게 된다니까요. Sẽ là như vậy đấy ạ. 근데 교제가 잘 되면 Nhưng nếu như mà sự thông công tốt à, 예, 나의 남편에게 만족해요. thì mình cảm thấy mãn nguyện với người chồng của mình ạ. 주님은 부족한 게 없으셔요. Chúa là đấng không có điều gì thiếu sót ạ. 내가 몰라서 그렇지. Vì là mình không biết thôi ạ. 주님은 우리에게 모든 것을 주실 수 있습니다. Chúa là đấng có thể ban cho mình mọi thứ ạ. 사무엘 하 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Samuel 2 ạ. 사무엘 하 6장입니다. Samuel 2 đoạn 6 ạ. 사무엘 하 6장 16절. Samuel 2 đoạn 6 câu 16 ạ. 여호와의 괴가 다윗 성으로 들어올 때에 사울의 딸 미갈이 창으로 내다보다가 다윗 왕이 여호와 앞에서 뛰놀며 춤추는 것을 보고 심중에 저를 업신여기니라. Nhưng khi hòm giao ước của Đức Giê-hô-va vào thành David, thì Mi-canh con gái của Sao-lơ nhìn qua cửa sổ thấy vua David nhảy múa trước mặt Đức Giê-hô-va, thì trong lòng khinh rẻ vua. 다윗이 그 법궤를 찾아왔습니다. David đã lấy lại được hòm giao ước à? 다윗이 법궤를 보고 너무 기쁜 거예요. Và lúc này khi mà thấy hòm giao ước được đưa về thì David rất vui à? 얼마나 기쁜지 춤을 췄습니다. Vui đến mức mà David đã nhảy múa à? 근데 미갈이 볼 때는 이제 좀 왕으로서 조금 위신이 떨어지는 그런 행동을
했다고 생각을 한 것 같아요. Nhưng mà có vẻ như là trong mắt của Mi Canh khi mà nhìn thấy hành động này thì cảm thấy như là làm như thế này thì sẽ khiến cho uy quyền của vua bị giảm đi à? 예, 다윗은요 Nhưng mà David 여호와로 기뻐했던 사람이에요. là người đã vui mừng bởi Đức Giê-hô-va 하나님을 너무 사랑했습니다. và David rất yêu thương Đức Chúa Trời à? 근데 미갈은 Nhưng mà Mi Canh 그 기쁨에 동참을 못했습니다. đã không có thể cùng chung vui à? 자, 우리 이 주님 안에는요 많은 기쁨들이 있습니다. Ở trong Chúa thì có rất nhiều niềm vui à? 예, 우리 교회 안에도요 Kể cả ở 많은 trong hội thánh 즐거움이 있습니다. cũng có rất nhiều niềm vui à? 예, 거기에 참여해야 되거든요. Và mình cần phải tham gia vào trong đó à? 근데 미갈처럼 하나님 안에서 누리는 기쁨에 참여되지 않는 그런 사람이 있을 수 있어요. Cũng có thể có người là không có thể chung vui vào trong niềm vui đó giống như Mi Canh à? 예, 하나도 안 기쁜 거예요. Hoàn toàn không vui gì à? 교회에 와서 앉아 있는데 Đến hội thánh ngồi ở đây à? 하나도 기쁘지가 않은 거예요. Nhưng mà không vui tí nào à? 재미없는 거예요. Không thấy thú vị à? 예, 봉사하기 싫은 겁니다. Ghét phục vụ à? 언제 끝나나 생각되는 거예요. Và cứ nghĩ là bao giờ mới kết thúc?青년 수련회 또 가야 돼요. Lại phải đi hội tu dưỡng năm mới, 또 전도 집회 있어요. lại có hội thảo kinh thánh. 그런 마음이 드는 게 Cái việc mà có tấm lòng như vậy à? 미갈과 같은 모습이에요. Đó là hình ảnh giống như Mi Canh à? 즐거움에 동참되지 못하는 거예요. Đó là đang không có thể chung vui cùng à? 아가서에 보면은 Ở trong sách Nhã Ca, 솔로몬이 술람미 여인을 침궁으로 부르고 Salomon đã gọi Sulamit vào trong phòng ngủ của mình à? Vào 그리고, trong cung à? 그리고 잔치집으로 부릅니다. Và đã tổ chức tiệc à? 예, 즐거움에 참여되는 거예요. Đã cùng chung vui à? 예. 우리 그리스도인들은요 즐거움에 참여돼야 됩니다. Cơ đốc nhân chúng ta cũng phải cùng chung vui à? 누가 잘해줘서 즐거운 게 아니고요. Chứ không phải là ai đó đối xử tốt với mình nên mình cảm thấy vui à? 우리가 하나님을 사랑하고 신앙 생활함으로써 Bởi việc chúng ta thực hiện đời sống đức tin à? 하나님이 주시는 즐거움이 있다는 거예요. Mà có những niềm vui mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta thông qua việc thực hiện đời sống đức tin à? 거기에 참여돼야 됩니다. Và mình cần phải tham gia vào trong đó à? 즐거움 속에 있지 않으면요 Nếu như mà mình không ở trong niềm vui à? 즐겁지 않겠죠. Thì mình sẽ không thấy vui đúng không ạ? 하나님의 일을 하는 가운데 즐거운 거예요. Mình sẽ cảm thấy được vui trong khi làm công việc của Đức Chúa Trời à? 하나님 말씀에 순종하는 가운데 즐거움이 있습니다. Mình có thấy niềm vui trong việc vâng phục Đức Chúa Trời à? 그 안에 참여되지 않으면요 즐겁지 않습니다. Nếu như mà mình không có tham gia vào trong cái đó thì sẽ không có thấy vui à? 그러니까 불평과 원망이 어디서 나냐면요 Sự bất bình và bất mãn đến từ đâu ạ? 밖에서 나는 거예요. 밖에서. Nó đến từ bên ngoài à? 밖에서 보면요 온통 판단할 것밖에 안 보여요. Ở bên ngoài thì chỉ thấy mỗi những cái để mà phán đoán, phán xét thôi à? 지적할 것밖에 안 보인다. Chỉ thấy những cái để mà chỉ trích thôi à? 근데 그 안에 참여돼서 Nhưng mà mình phải tham gia vào trong đó ạ, vào trong ạ. 함께 수고와 희생을 하고 있으면 Cùng vất vả, cùng hy sinh ạ. 거기서 즐거움이 나오고요. Thì mình sẽ cảm thấy được sẽ có niềm vui ra từ trong đó ạ. 그 함께 수고하고 있는 사람 판단하지 않습니다. Những người mà cùng vất vả, hy sinh ạ thì sẽ không có phán xét, phán đoán ạ. 판단은 누가 합니까? Phán xét là ai làm ạ? 밖에 멀리서 구경하는 사람들이 판단하는 거예요. Là những người đứng ngoài khoanh tay ngó nghiêng thôi ạ. 우리 직접 일을 해야 됩니다. 직접. Chúng ta cần phải đích thân cùng làm ạ. 그래야 즐거움을 얻을 수 있습니다. Phải thế thì mình mới có được niềm vui ạ. 즐거움이 없으니까 항상 마음이 건조합니다. Vì không có niềm vui nên trong lòng luôn khô khan ạ. 딱딱합니다. Rất là cứng nhắc ạ. 재미가 없죠. Và không thấy thú vị ạ. 그러지 않겠습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 그래서 이 미갈이 Bởi vậy nên ạ, 다윗의 즐거움에 참여하지 못했습니다. Mi Canh đã không có thể cùng chung vui vào với niềm vui của David ạ. 23절 보시죠. Câu 23. 그러므로 사울의 딸 미갈이 죽는 날까지 자식이 없으니라. Vì vậy Mi Canh con gái Saul không có con cho đến ngày chết. 이 미갈을요 사울의 딸이라고 했습니다. Mi Canh là con gái của Saul ạ. 아까 보면요 사무엘상에 보면은 다윗의 아내라고 했거든요. Ở trong sách Samuel nhất lúc nãy con giới thiệu là Mi Canh là vợ của David ạ. 사울의 딸이라는 것은 우리가 태어날 때 주어지는 신분이잖아요. Cái việc nói rằng là con gái của Saul ở đây là nói về cái thân phận lúc sinh ra của mình à? 그 다윗의 아내라는 것은 Còn cái việc là vợ của David, 결혼할 때 이제 주어지는 거고. đó là cái thân phận được hình thành khi mà kết hôn à? 사울의 딸은 우리 육신을 말하는 거예요.
Con gái của Sao-lơ là nói về thể xác của chúng ta. 그리스도인은 Cơ đốc nhân ạ, 이 교회에 속하고 그리스도의 신부가 되는 겁니다. thuộc vào trong hội thánh và cơ đốc nhân thì trở thành thuộc vào của Chúa và trở thành cô dâu của Đấng Christ ạ. 그러면 그리스도의 신부로서 살아갈 수 있잖아요. Vậy thì mình có thể sống với tư cách là cô dâu của Đấng Christ đúng không ạ? 그런데 그런 삶을 버려버리고 Tuy nhiên mình lại vứt bỏ đi cái đời sống này ạ, 사울의 딸로 사는 거예요. và lại sống với tư cách là con gái của Sao-lơ ạ. 그 육신대로 살았다고요. Tức là đã sống theo thể xác ạ. 그리스도인도 그럴 수 있습니다. Cơ đốc nhân cũng có thể như vậy ạ, 그냥 육신대로 사는 거예요. có thể sống theo thể xác ạ. 그러니까 어떻게 됐습니까? Và rồi cuối cùng thì Mi-canh đã như thế nào ạ? 23절에 Câu 23. 사울의 딸 미갈이 죽는 날까지 자식이 없으니라. Mi-canh con gái Sao-lơ không có con cho đến ngày chết. 예. 이스라엘에서 자식은요 기업이고 Ở Israel con cái chính là sản nghiệp ạ, 하나님의 축복을 의미하거든요. và là ý chỉ về sự chúc phước của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 하나님의 축복이 없는 거예요. Tức là Mi-canh đã không có sự chúc phước của Đức Chúa Trời ạ. 육신대로 살아간 사람들에게 하나님의 축복이 임하지 않습니다. Đức Chúa Trời không ban sự chúc phước cho những người sống theo thể xác ạ. 아무런 성령의 열매가 맺힐 수가 없어요. Sẽ không có thể kết một cái trái của Thánh Linh nào ạ. 이해되십니까? Mọi người hiểu không ạ? 에베소서 5장 한 절만 다시 Chúng 볼까요? ta cùng xem sách Ê-phê-sô đoạn 5 ạ. 에베소서 5장 Ê-phê-sô đoạn 5 ạ. 22절입니다. Câu 22 ạ. Hỡi người làm vợ, hãy thuận phục chồng như thuận phục Chúa. 아내는 이 순종하는 책임이 Người 있잖아요. vợ thì có trách nhiệm là phải vâng phục đúng không ạ? 남편을 높이고 인정해야 돼요. Và vậy nên là mình cần phải tôn chồng mình lên và công nhận cho chồng ạ. 예, 그래야 그 가정이 잘 될 수 있습니다. Phải thế thì gia đình đó mới tốt đẹp được ạ. 하나님이 그렇게 정하신 Đức 거예요. Chúa Trời đã đặt ra cái trật tự như vậy ạ. 우리는 교회는 Hội thánh ạ, chúng ta 주님의 말씀에 복종해야 됩니다. hội thánh thì cần phải vâng phục lời của Chúa ạ. 복종이라는 것은 Cần phải thuận phục lời của Chúa ạ. 좋든 싫든 Thuận phục tức là sao ạ? 예, Dù thích hay không ạ? 때로는 어려워도 Đôi lúc có thể là có khó khăn đi nữa ạ, 그게 교회의 책임이에요. thì vẫn phải thuận phục ạ. Đó chính là trách nhiệm của hội thánh ạ. 우리 구원받은 사람들은요 하나님 말씀에 순종하는 삶 살아야 됩니다. Cơ đốc nhân, những người đã nhận được sự cứu rỗi như chúng ta phải sống một đời sống vâng phục lời của Chúa ạ. 그게 진짜 훌륭한 아내로서의 역할이에요. Đó chính là vai trò tuyệt vời nhất của một người vợ làm ạ. 예, 이해되시죠? Mọi người hiểu đúng không ạ? 그래서 하나님이 여러 가지 관계로 우리에게 많은 교훈들을 주고 Đức Chúa 계십니다. Trời đang dùng nhiều cái mối quan hệ để miêu tả cho chúng ta bài học ạ. 그리스도와 교회, Đấng Christ và hội thánh, 신랑과 신부입니다. cô 신부의 dâu 관계예요. và chú rể, là mối quan hệ cô dâu và chú rể ạ. 네, 같이 Chúng 기도하겠습니다. ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 오늘도 귀한 말씀을 통해서 우리에게 교훈해 주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài cho chúng con bài học quý báu thông qua bài giảng. 우리를 죽기까지 사랑하신 신랑 되신 예수님을 늘 따라갈 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể luôn bước theo Đức Chúa Giêsu là người làm chồng đã chết, yêu thương chúng con đến chết. 주님의 말씀에 우리가 순종하고 우리의 뜻을 우리의 길을 맞출 수 있도록 도와주시기 원합니다. Vậy xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể vâng phục và làm theo ý muốn của Chúa. 또 주님의 그 기쁘심에 참여할 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể tham dự vào trong niềm vui của Chúa. 또 주님과 많은 교제를 나눌 수 있도록 저희들을 도와주시기 원합니다. Xin Chúa ngài cũng giúp đỡ để cho chúng con có thể chia sẻ nhiều với Chúa. 주님 교회가 계획한 모든 일정 가운데 함께 해 주시옵소서. Vậy xin Chúa ngài ở cùng trong mọi lịch trình mà hội thánh của chúng con lên kế hoạch. 거기에 나도 참여돼서 주님 주시는 은혜를 받을 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con cũng có thể tham dự vào trong kế hoạch đó và tận hưởng niềm vui. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.